Tiểu thư, đây là thuốc dưỡng nhan do Liễu nương tử đưa tới, có thể trị được các loại sẹo. Chuồn đi chúc Tết gà, chẳng có ý tốt gì đâu. Cứ để cô ta tự dùng đi. Tiểu thư, ngày mai Liễu nương tử đi theo, người nhất định phải cẩn thận. Ta tự có tính toán. Hôm nay là gia yến, đa tạ tỷ tỷ dẫn muội muội đến đây. Muội muội tiểu lượng kém, xin được lấy trà thay rượu. Kính vương phi một ly. Liễu Như Yên lại muốn giở trò gì? Muội muội khách sáo rồi. Nóng quá, nóng. Ngươi muốn làm ta bỏng sao? Nhưng muội muội cũng bị bỏng. Như Yên, nàng sao rồi? Vương gia, tỷ tỷ cũng bị bỏng. Như Yên không sao, chàng mau đi xem tỷ tỷ thế nào đi. Đừng quan tâm đến ả. Xin lỗi muội muội, chén trà này thật sự quá nóng, ta không cầm chắc. Đây, để ta đỡ nàng dậy. Các ngươi đều thấy rồi chứ? Ta không làm gì cả. Ngươi, mặt ngươi sao lại như vậy? Chẳng phải nên cảm ơn Liễu nương tử sao? Nhờ có thuốc dưỡng nhan mà ngày hôm qua ngươi mang tới, ta rõ ràng đã bỏ độc vào trong đó. Chẳng lẽ độc này có công dụng làm đẹp da? Ta chính là thiên tài y sư đến từ thế kỷ 21. Tiểu thư, mặt người sao vậy? Không sao, ta đã bôi thuốc lên mặt rồi. Đây là máu độc được hút ra từ mặt. Chỉ cần loại bỏ hết máu độc này, mặt ta sẽ khỏi. Không ngờ Sở Vương phi bỏ khăn che mặt ra lại xinh đẹp như vậy. Sở Vương thật may mắn. Không phải lời đồn nói Sở Vương phi rất xấu xí sao? Chẳng lẽ lời đồn là giả? Ta đã từng thấy mặt nàng rồi. Lúc đó trên mặt vẫn còn sẹo, xấu xí đến mức không dám gặp ai. Giờ thì sẹo cũng không còn nữa. Thần y trong thiên hạ nhiều vô kể, nói không chừng đã được chữa khỏi rồi. Nhưng nếu đã đẹp như vậy, tại sao còn phải đeo mặt nạ? Ngươi hiểu cái gì? Nói không chừng là Sở Vương sợ người ta dòm ngó, mới không muốn dung mạo Sở Vương phi bị lộ ra ngoài. Vương gia, sao chàng lại nhìn ta như vậy? Ở nhà chưa nhìn đủ sao? Như Yên, lại đây. Đa tạ vương gia. Cho dù nàng không còn sẹo nữa thì đã sao? Vương gia chẳng phải vẫn sủng ái ta nhất sao? Hoàng thượng, không xong rồi. Chuyện gì vậy? Hớt ha hớt hải, Đông cung có thích khách, thái tử trúng tên vào chân, mũi tên đâm quá sâu, không rút ra được. Thỉnh ngài đến xem thái tử. Cái gì? Người vẫn nên nhanh chóng chuẩn bị hậu sự cho thái tử đi. Nhi tử của ta thế nào rồi? Tâu hoàng thượng, lão thần đã cố hết sức rồi. Thái tử, mũi tên không rút ra được, cho dù hoa đà tái thế cũng cứu không được. Thái tử, e rằng không qua nổi đêm nay. Vương thái y, ngài là người có y thuật cao nhất trong cung, xin ngài hãy cứu chàng. Chỉ cần ngài cứu được chàng, ngài muốn gì bổn cung cũng đồng ý. Thái tử phi, không được đâu. Lão thần không cứu được thái tử. Lão thần không dám nhận. Chẳng phải chỉ là vết thương do tên sao? Sao lại nghiêm trọng như vậy? Mũi tên đâm quá sâu, nếu cưỡng ép rút ra, thái tử
sẽ mất máu mà mất mạng. Điều kiện y tế thời xưa kém, cho dù rút ra được cũng chưa chắc chữa khỏi. Tuy nhiên, Hoàng thượng, ta có thể cứu chàng. Sở Vương Phi thật sự có thể cứu thái tử sao? Phụ thân nàng và phụ thân ta chẳng phải vẫn luôn bất hòa sao? Nàng không hại ta, ta đã phải tạ ơn trời đất rồi, sao lại giúp ta? Không cần đâu. Ý tốt của Sở Vương Phi, thiếp thật sự không dám nhận. Sở Vương Phi chỉ là phận nữ nhi. Ngươi định xem bệnh cho thái tử thế nào? Thái tử hiện giờ mạch yếu, hơi thở mong manh. Lão thần đoán chàng không qua khỏi đêm nay. Ngươi dám nói ngươi làm được? Ngươi đâu phải thái y, ngươi lấy gì mà chữa? Vị thái y này, sao ngài biết ta không biết y thuật? Trước khi xuất giá, mẹ ta đã mời một vị sư phụ dạy cho ta. Sư phụ ta đã dạy ta y thuật, cho nên ta cũng biết chút ít về y thuật. Sở Vương Phi đừng nói đùa. Thiên hạ đều nói người mắc chứng cuồng loạn. Bộ hiện giờ ngươi đang lên cơn hả? Đường đường là một thái y, thế mà lại tự đại và ngạo mạn đến vậy. Có trách y thuật kém cỏi đến thế, vết thương tên bắn thôi cũng không chữa được. Sở Vương Phi, người đừng có vu khống ta. Lão thần đã đoán chắc thái tử không qua khỏi đêm nay. Ngươi đang nghi ngờ y thuật của lão thần sao? Sở Vương Phi, ngươi đừng có quấy rối ở đây nữa. Ở đây không cần người, mời người rời đi. Tô Mạc Cương, đừng có làm loạn nữa. Y thuật của thái y trên đời này không ai sánh bằng, sao ngươi có thể nghi ngờ? Được rồi, nếu Vương thái y đã nói không còn cách nào, vậy thái tử e rằng thật sự không sống nổi. Sở Vương, mau đưa Sở Vương Phi về nghỉ ngơi đi, đừng làm phiền sự thanh tịnh của thái tử. Phụ hoàng, nhi thần quản giáo không nghiêm, nhi thần sẽ đưa Vương Phi về ngay. Đi thôi. Nhưng ta thật sự có thể cứu chàng, đây chính là một mạng người. Hắn càng xem thường ta, ta càng phải cứu sống hắn. Nhưng ta chỉ có thể lén lút đi chữa bệnh cho thái tử. Lỡ như cứu được thì còn đỡ, lỡ như không cứu được, thôi kệ, cứ cứu trước đã. Tiểu thư, người thật sự muốn lén lút chữa bệnh cho thái tử sao? Nhưng phủ thái tử canh phòng nghiêm ngặt người. Ta vừa mới dò la được, hậu viện phủ thái tử không có người. Tối nay ta sẽ lén từ hậu viện phủ thái tử lẻn vào phòng thái tử. Còn ngươi thì ở bên ngoài canh chừng. Nếu có người vào, ngươi cứ la hét lên câu giờ cho ta. Nhưng như vậy có được không? Tiểu thư, ngươi thật sự có thể chữa bệnh cho thái tử sao? Ngươi xem, vết sẹo trên mặt ta không phải đã gần khỏi rồi sao? Chứng tỏ y thuật của ta rất được. Tiểu Điệp, ngươi hãy tin ta. Y thuật? Tiểu thư còn biết y thuật nữa sao? Xem ra là hôn mê sâu rồi. Ma kia, đừng ồn, đừng nói gì cả. Ta đến để chữa thương cho chàng. Ngươi không phải ma sao? Trên đời này làm gì có ma. Ta là thái y, hoàng thượng phái ta đến đây để chữa thương cho chàng. Chàng hãy uống chút nước đi. Nhưng ta không dậy nổi. Đây chắc là ảo giác. Ông trời thương xót ta sắp mất mạng sao? Trước khi ta mất mạng đã phái tới một mỹ nhân đến cứu ta.
Đau không? Trên người chàng ngoài vết thương tên bắn, còn gì khác nữa không? Vết thương đã bị mưng mủ rồi, đã bị nhiễm trùng. Nếu không phẫu thuật làm sạch vết thương, không chỉ phải cắt cụt, thậm chí còn nguy hiểm đến tính mạng. Ngươi có ý gì? Ta sắp mất mạng rồi sao? Chàng không cần biết có ý gì, chàng chỉ cần tin ta là được. Thái y, chỉ cần ngài chữa khỏi vết thương cho ta, ta không sợ gì cả. Trước đây ta theo phụ hoàng ra chiến trường, có gì mà chưa từng thấy. Được, can đảm lắm. Hòm thuốc của ngài so với hòm thuốc của các thái y khác, sao lại khác biệt vậy? Đây là hòm thuốc tự chế của ta. Có đau không? Không đau. Đây là cái gì? Thần kỳ vậy. Đây là kim gây tê. Tác dụng cũng giống như ma phi tán. Cái này còn lợi hại hơn ma phi tán nhiều. Trước đây ta ở chiến trường, lúc bị thương, bọn họ dùng ma phi tán lên ta, còn đau hơn cái này nhiều. Được rồi, để ta xem mũi tên ở đâu. Mũi tên đã ghim sâu vào rồi, phải phẫu thuật lấy ra. Thái y, ngài giỏi quá. May mà mũi tên sắt này không bị gì, nếu không thì bị uốn ván rồi. Uốn ván? Lại là thứ gì nữa đây? Được rồi, ta sẽ khâu lại cho ngài ngay. Làm sạch và khâu lại. Thái y, cái dao ngài vừa dùng hình như không hơi lửa khử trùng. Yên tâm, đã được hấp tiệt trùng bằng hơi nước, áp suất cao, nên sẽ không bị nhiễm trùng. Xin lỗi. Được rồi, người đã hết nguy kịch. Sở Vương Phi, ngươi muốn làm gì thái tử? Ta không có, ngươi hiểu lầm rồi. Ngươi còn định dùng dao đâm thái tử, còn chối cãi. Ngươi đồ đàn bà độc ác. Có phải Sở Vương phái ngươi đến không? Nếu thái tử có mệnh hệ gì, bản cung nhất định sẽ không tha cho các ngươi. Sở Vương, ngươi thật to gan, dám phái vương phi của mình đến ám sát thái tử. Sao các ngươi có thể độc ác như vậy? Vũ Văn Hạo, ta không có ám sát thái tử, ngươi hãy tin ta. Thái tử có bị thương không? Không. Nếu đã vậy thì lời thái tử phi nói vương phi ám sát thái tử, kết luận này có vội vàng quá không? Nhưng ngươi yên tâm, bản vương sẽ cho ngươi một lời giải thích. Về với bản vương, giải thích rõ ràng cho bản vương. Vương gia tha mạng, tiểu thư chúng tôi đến chữa thương cho thái tử. Nàng ta biết chữa bệnh. Nếu không phải bản vương phát hiện vương phi lén lút ở phía sau thái tử phủ, bản vương còn không biết âm mưu của các ngươi. Người đâu? Bắt vương phi và tiện tỳ này cùng đem về phủ. Nghe xong rồi tính. Vương gia, tiểu thư nhà ta, nàng chỉ là một nữ tử yếu đuối, nàng ấy cái gì cũng không biết. Ngài muốn đánh thì đánh ta. Người đâu? Kéo tiện tỳ này xuống cho ta. Dạ. Xin lỗi tiểu thư, còn không đứng dậy.
Đồ cha năm, có gan thì đánh ta mất mạng đi. Đợi ta xuống âm phủ, sẽ mách tội của ngươi với Diêm Vương, để Diêm Vương mau chóng bắt ngươi đi. Không biết hối cải, mồm mép lanh lợi. Vương gia, thái tử tỉnh rồi. Điện hạ nói là Vương phi cứu chàng. Dựa vào nàng ta, bản vương không tin. Không tin nàng ta biết y thuật. Để bản vương hỏi thái tử rồi hãy nói. Kéo nàng ta đến thái tử phủ. Bản vương muốn hỏi cho ra lẽ, nàng ta là cứu thái tử hay hại thái tử? Vương huynh, sao huynh lại đến đây? Đừng cử động, để ta xem vết thương của đệ. Mỹ nhân thái y, ta đợi nàng đã lâu. Nàng đi đâu vậy? Đệ nhìn cho rõ. Nàng ấy là vương phi của ta. Thật sự là Sở vương phi sao? Nói ít thôi, giữ gìn sức khỏe, như vậy vết thương mới mau lành. Ngươi chẳng phải nói ngươi là thái y phụ hoàng phái đến chữa thương cho ta sao? Sao lại thành Sở vương phi rồi? Là thế này, lúc trước bọn họ không biết ta biết y thuật, nên không cho ta vào chữa trị cho chàng. Vậy nên ta mới lén vào để chữa trị cho chàng. Cảm tạ nàng. Nàng đối với bổn vương ân trọng như núi, ta chẳng biết lấy gì báo đáp. Thật hổ thẹn. Thật sự là nàng lấy mũi tên cho ngươi sao? Nàng dùng dao gọt bỏ phần thịt thối giữa trên chân cho ta, tìm thấy mũi tên sắt, rồi dùng kẹp gắp ra. Nàng còn giúp ta rửa và khâu vết thương. Sở vương phi chỉ là phận nữ nhi, sao lại biết y thuật? Lão thần lúc đầu cũng muốn gọt thịt lấy tên, nhưng sợ thái tử không chịu nổi, nên mới không dám làm. Sở vương phi thật gan dạ, dám đem tính mạng thái tử ra mạo hiểm. May mà thái tử cát nhân thiên tướng, nếu không đã gây ra đại họa rồi. Dù sao thì cũng là Sở vương phi cứu bổn vương. Ta thấy y thuật của nàng còn giỏi hơn ngươi, lại còn gan dạ hơn ngươi. Ngươi bất quá chỉ dựa vào phụ hoàng sủng ái ngươi mà dám coi thường người khác như vậy. Thái tử, là lão thần bất tài không cứu được người, xin thứ cho lão thần thất lễ. Xin cáo lui trước. Vương thái y, ngươi học y thuật từ đâu vậy? Hồi còn ở nhà mẹ đẻ, mẫu thân đã mời một vị y sư dạy ta y thuật, nên ta cũng biết chút ít về y thuật. Ngươi như vậy mà cũng dám nói là biết chút ít. Lần này là ngươi may mắn thôi, lần sau chưa chắc đã may mắn như vậy đâu. Nếu thái tử có mệnh hệ gì, ngươi một gánh nổi trách nhiệm này sao? Về đóng cửa tự kiểm điểm cho ta. Vương huynh, dù sao nàng cũng là ân nhân cứu mạng của ta, huynh sao có thể đối xử với nàng như vậy? Thái tử, ngươi nhìn cho rõ ràng, nàng là vương phi của ta. Đừng có mơ tưởng nữa. Ngươi Vũ Văn Hạo, hắn đã tỉnh rồi. Ngươi muốn làm gì? Vương phi bây giờ là chán ghét ta rồi phải không? Đừng tưởng cứu được thái tử là có thể không coi bổn vương ra gì. Thái tử đã có thái tử phi rồi, ngươi gả qua đó nhiều nhất cũng chỉ là tiếp thôi. Vũ Văn Hạo, ngươi không thích ta thì thôi, ngươi dựa vào đâu mà sỉ nhục ta như vậy? Ai bảo ngươi không biết liêm sỉ? Đã là vợ chồng rồi, còn liếc mắt đưa tình với nam nhân khác. Ta nào có liếc mắt đưa tình. Vũ Văn Hạo, ngươi bị điên sao? Bổn vương thấy rõ ràng mà. Ai bảo ngươi lẳng lơ như vậy? Tô Mạc Cương, nếu đã vậy, ta sẽ chiều theo ý ngươi, động phòng với ngươi. Ngươi muốn làm gì hả Vũ Văn Hạo? Ngươi muốn làm gì? Thuở ban đầu, ngươi chẳng phải hao tâm tổn trí leo lên giường ta sao? Sao hôm nay lại e thẹn thế này? Vũ Văn Hạo, ngươi muốn làm gì? Vũ Văn Hạo, buông ta ra. Ngươi buông ta ra. Ngươi thật to gan, dám cắn bản vương. Lão nương cắn ngươi còn thấy dơ, như ruồi nhặng bô phân, thật đáng ghét. Còn tưởng mất mạng rồi chứ, cuối cùng cũng chịu mở mắt rồi. Tiểu thư, người tỉnh rồi. Tô Mạc Cương,
Người thật là người phụ nữ đặc biệt nhất mà ta từng gặp. Đêm qua, ngươi lại kêu suốt cả đêm. Hóa ra là ghen tị ta được Vũ Văn Hạo sủng hạnh. Tiện nhân. Tô Mặc Cương đồ không biết xấu hổ, thân làm vương phi. Ta rất vui lòng vì chàng giải sâu. Tô Mặc Cương ngươi thật đê tiện. Liễu nương tử, tiểu thư nhà ta dù sao cũng là chính phi của vương phủ. Liễu nương tử ngươi nên gọi tiểu thư nhà ta là vương phi mới phải. Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy, vô lễ. Đồ cẩu nô tài, không phân biệt chủ tớ, ai cho ngươi lá gan đó? Ngươi đừng có tự cho mình là trung tâm. Vương gia đã nói rồi, chàng không thích ngươi. Hơn nữa vương gia nói, hiện tại chủ mẫu nhà chúng ta chỉ có một người, đó chính là Liễu nương tử. Đừng có mơ tưởng hão huyền nữa. Tỷ tỷ, là do muội muội không đúng. Như Yên, bái kiến vương phi nương nương. Liễu Như Yên, đừng giả vờ nữa, ghê tởm quá. Có dám thì mau thả ra đi. Tô Mặc Cương, tuy ngươi là Sở vương phi, nhưng cũng chỉ là hư danh mà thôi. Vương gia sẽ không thật lòng yêu ngươi đâu. Liễu Như Yên, ngươi có vấn đề về đầu óc sao? Ta dù sao cũng có danh phận, ngươi có gì? Ngươi chỉ là nô tài trong vương phủ. Có tin ta lấy mạng ngươi ngay không? Vậy sao? Liễu Như Yên, ngươi thật sự ngốc. Tô Mặc Cương ta từ khi gả vào vương phủ, tên đã được ghi vào gia phả hoàng tộc rồi. Uy nghiêm hoàng gia không thể xâm phạm. Ngươi tưởng ta qua đời một tiện dân có thể sống sao? Liễu nương tử, ta thấy cô ta nói hình như có lý. Câm miệng. Tô Mặc Cương ngươi đắc ý cái gì? Tuy ta không thể lấy mạng ngươi, nhưng ta có thể đánh ngươi. Người đâu? Xé rách miệng hai tiện tỳ này cho ta. Cút đi. Đi. Đồ vô dụng. Tiểu thư, ngươi tránh được một trưởng, ngươi tưởng tránh được trưởng thứ hai sao? Tô Mặc Cương ta nói cho ngươi biết, ta Liễu Như Yên muốn lấy mạng ngươi dễ như trở bàn tay. Ta chỉ là không muốn vấy bẩn tay mình. Ngươi tốt nhất là an phận thủ thường cho ta, nếu không ngươi sẽ biết tay. Ngươi cũng không xem hiện giờ đương gia chủ mẫu là ai. Ngươi cũng dám đấu với ta. Ngươi là cái thá gì? Lão nương có cả đống cách đối phó ngươi. Liễu nương tử, trong cung có người đến. Công công, ngài đến rồi. Vương phi, Sở vương gia đâu? Vương gia đến doanh trại rồi. Công công có việc gì? Trong cung có một đoàn sứ thần Ngô quốc đến, muốn cùng các đại thần của chúng ta đấu đối. Hoàng thượng muốn ta mời Sở vương gia đến. Tiểu Điệp, người mau đến doanh trại mời vương gia. Ta sẽ đi cùng công công trước. Dạ. Vương phi, ai mà không biết người là kẻ ngu ngốc, còn đấu đối chỉ sợ làm mất mặt vương gia. Có phải ngu ngốc hay không, bản vương phi sẽ tự mình chứng minh. Liễu nương tử không thể giúp được hoàng thượng thì bớt nói bóng gió ở đây. Vế trên của bản thái tử là Tam Quang Nhật Nguyệt Tinh. Nghe nói Vũ Văn Quốc các ngươi nhân tài đông đúc, bên ta có một vế trên như vậy. Các vị đại thần Vũ Văn Quốc ở đây, nếu không đối được thì Vũ Châu sẽ là của Đại Ngô quốc chúng ta. Khoan đã, có chuyện gì vậy bệ hạ? Nhanh như vậy đã nhận thua rồi sao? Thua sao? Trẫm muốn người đối câu cho đàng hoàng. Đợi lát nữa thua đừng hối hận. Bệ hạ tự tin như vậy, thắng được ta sao? Ngô quốc, các ngươi lập quốc 100 năm mà lại đối một câu như vậy, còn dám nói đến bề dày văn hóa. Bệ hạ đã tự tin như vậy, năm ngoái sao lại để thua?
Là trẫm cố ý nhường cho các ngươi. Thật sự tưởng các ngươi lợi hại lắm sao? Trong mắt trẫm, học sĩ Ngô Quốc các ngươi chỉ là bọn rượu chè bê tha mà thôi. Ngươi, thái tử, đừng cãi nhau với hắn nữa. Nói nhiều với hắn chỉ tổ phí thời gian. Ta nói mà. Hóa ra nãy giờ là câu giờ. Vậy đi, Vũ Văn Quốc các ngươi không có chút văn hóa nào, ta cho các ngươi một nén nhang để sáng tác về sau đối lại. Khang Vương, ngươi làm Hàn Lâm đại học sĩ, ngươi đối đi. Cái này khó quá. Đừng nói nửa nén nhang, mà 10 nén nhang Nhi thần cũng không đối được. Câu đối với vận này khó đến vậy à? Học sĩ nước ta xem trọng thực tế, khinh thơ ca. Một thời gian dài như vậy nên kém hơn một chút. Vẫn nên là Sở Vương huynh đến đây. Với tài năng của hắn về thơ ca từ phú, chắc chắn sẽ đáp được câu đối hóc búa này. Bệ hạ, nếu thực sự không đối được thì cứ nhận thua đi. Không phải chỉ là Vũ Châu sao? Yên tâm, đại đế quốc bọn ta tuyệt không thừa nước đục thả câu. Qua cầu rút ván với Vũ Văn Quốc của các ngươi đâu? Sao Sở Vương vẫn chưa đến? Bọn Ngô Quốc này không có ý tốt đến đây, chắc chắn đã chuẩn bị sẵn chiêu độc. Trẫm muốn xem Sở Vương có thể thắng được hay không. Nhi thần đến muộn, xin phụ hoàng thứ tội. Sao lại là ngươi? Sở Vương đâu? Vương gia đã đến doanh trại rồi, nhất thời nửa khác không thể quay lại. Chi bằng để Nhi thần thử xem. Vậy Sở Vương phi, hãy đối câu đối đi. Sở Vương phi chẳng qua chỉ là một kẻ nổi tiếng ngu ngốc mà thôi. Đường đường là Vũ Văn Quốc các ngươi lại phái ra một kẻ ngu ngốc như vậy. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì sẽ thành trò cười cho thiên hạ. Mấy trò vặt vãnh này mà muốn chiếm Vũ Châu của ta, nằm mơ đi. Nghe cho kỹ đây. Vế đối của bản Vương phi là Cao Sơn đỉnh thượng phóng pháo, chấn động tứ phương. Giỏi quá. Câu đối khó như vậy mà Sở Vương phi cũng đối được, quả thật có chút bản lĩnh. Bản thái tử chỉ mới thử sức thôi. Các ngươi có phải vui mừng quá sớm rồi không? Mọi người nghe đây. Câu đối tiếp theo của ta đây là... Khoan đã. Sở Vương phi lại làm sao nữa? Vẫn chưa định tiền cược mà. Không phải đã nói rồi sao? Lấy Vũ Châu làm tiền cược. Đó là tiền cược của Vũ Văn Quốc ta. Còn Ngô Quốc các ngươi thì sao? Đại đế quốc chúng ta sẽ không thua, bổn thái tử lại càng không thua. Chẳng lẽ Ngô Quốc các ngươi không có tiền cược sao? Hay là nên nói các ngươi muốn ăn không? Sở Vương phi muốn gì? Ngươi là thái tử, thứ gì quá quý giá ngươi không thể quyết định được. Bản Vương phi cũng không muốn làm khó ngươi. Nếu Ngô Quốc các ngươi thua, thái tử Ngô Quốc ngươi và Vũ Văn Quốc bọn ta ở rể thế nào? Không được. Thái tử là đích tử của nước ta, thân phận tôn quý, sao có thể gả tới đây được? Công chúa Vũ Văn Quốc chúng ta, người nào cũng xinh đẹp, hiểu lễ nghĩa, làm sao có thể khiến thái tử chịu thiệt được chứ? Hay đúng hơn là các ngươi sợ thua sao? Cược thì cược, đại đế quốc chúng ta tuyệt đối sẽ không thua, bản thái tử càng không thua. Thái tử thật khí phách chứ sao? Chó của đại đế quốc bọn ta cũng cứng đầu hơn Vũ Văn Quốc các người. Thái tử, Vương đại nhân đừng nóng vội, bản thái tử tự có chừng mực. Gả thái tử thì phải có của hồi môn chứ. Trung Nguyên cách nơi này mấy nghìn dặm, quá xa. Của hồi môn của thái tử sẽ lấy các thương hiệu ở Lạc Dương Thành của Ngô Quốc thế nào? Được, cứ quyết định vậy đi. Vậy giờ có thể bắt đầu rồi chứ? Vậy Sở Vương phi nghe cho kỹ. Về đối của tôi là Giang Sơn ngàn năm bền vững. Đây chẳng phải là câu đối sáu dòng trong truyền thuyết đó sao? Ngô Quốc gian xảo thật. Vậy mà dùng câu đối thiên cổ để so tài. Câu đối thiên cổ
Nhưng người ra vế đối lại là thần dân của đại đế quốc ta. Các người có bản lĩnh cũng ra một vế đối tuyệt đối thiên cổ, đối lại xem sao. Chuyện này làm sao vậy? Chỉ một câu đối 6 dòng đã làm khó các người rồi sao? Đoan Vương, con đối đi. Phụ hoàng, Nhi thần chưa nghĩ ra vế đối. Đồ vô dụng. Cái này cũng đối không được sao? Mấy cái thơ mà con hay đọc biến đầu mất tiêu rồi. Nhi thần phụ lòng phụ hoàng. Rác rưởi, đồ ăn hại. Phụ hoàng, Giang Sơn ngàn năm bền vững vốn là câu đối thiên cổ. Đoan Vương đối không được, không phải lỗi tại hắn. Người Vũ Văn Quốc các ngươi rốt cuộc có đối được không? Đối không được thì mau nhận thua đi. Chư vị ái khanh, có vế đối nào không? Bệ hạ, thần đã nói rồi mà, đại đế quốc bọn ta sẽ không thể nào thua. Giờ Vũ Châu là của đại đế quốc bọn ta rồi. Đợi đã, Sở Vương phi, còn chuyện gì nữa? Câu đối 6 dòng này có gì khó đâu, chỉ là câu đối 6 dòng thôi. Sở Vương phi khẩu khí thật lớn, vậy mà không sợ. Nói khoác nhiều quá. Vạ miệng sao? Thái tử nghe cho kỹ. Vế đối của Sở Vương phi là đại nghiệp bách thế kỷ xương. Thật chỉnh chu, ý cảnh cũng hợp nhau. Sở Vương phi này vậy mà lại đối lại được. Sao có thể? Ngươi chỉ là một bao cát nhỏ bé, sao có thể đối được? Ta không tin. Ngươi chắc chắn là đoán mò. Thái tử, ngươi còn một lần ra đề nữa đấy. Thái tử đừng vội, nàng ta chắc chắn là đoán mò. Chúng ta tiếp tục ra đề. Đúng, ta không tin. Nàng ta sao có thể đoán đúng lần thứ 3 được? Vậy nghe cho kỹ. Vế đối thứ 3 của ta là Bách thế tuế nguyệt, đương đại hảo. Lại là câu đối thiên cổ. Đại đế quốc ta vốn có nền tảng văn học thâm hậu. Câu đối thiên cổ nhiều như lông châu. Đối đi. Mấy vị vương huynh, câu này các huynh hẳn là đối được chứ? Bản vương hổ thẹn. Những người khác thì sao? Chúng thần vô năng, thật là một lũ rác rưởi. Một vế đối 6 dòng, xem các ngươi khó khăn như thế nào. Ý của bệ hạ là các thương hiệu ở Lạc Dương thành của Ngô quốc. Sở Vương phi, ngươi có thể đối lại được không? Thái tử nghe cho kỹ. Vế sau của bổn vương phi là Kim cổ Giang Sơn, Kim Triều Tân. Lại bị ngươi đối được rồi. Điều này sao có thể? 3 câu đối của Ngô quốc các ngươi đã ra hết rồi. Bây giờ đến lượt bổn vương phi ra đề. Thái tử nghe cho kỹ. Đề thứ nhất của bổn vương phi là Trung Quốc có thánh nhân, là tổ là sư, quái gở Tây Lai Đông Thổ. Các người đối đi. Đối đi chứ? Không thể nào, chẳng phải nghe đồn Sở Vương phi là một kẻ bất tài sao? Sao có thể viết ra một câu đối thiên cổ tuyệt diệu như vậy? Câu này dài quá, vậy đổi một câu ngắn hơn. Bạo trúc thực cựu. Bổn tiểu thư đường đường là người xuyên không từ hiện đại, có nền tảng văn hóa 5.000 năm, lại sợ tên nhóc tóc vàng này sao? Thái tử, 3 ván thắng 2, Ngô quốc các ngươi thua rồi. Được thôi. Thái tử, nếu các người đã thua thì hãy về chuẩn bị của hồi môn, đến Vũ Văn Quốc bên ta chuẩn bị hòa thân đi. Ngươi, các ngươi. Đến đây, Sở Vương đến thật đúng lúc. Sở Vương phi này đã lập được công lao lớn, tham kiến phụ hoàng. Vừa rồi không phải đang đối câu với sứ thần Ngô quốc sao? Nàng ta một kẻ bất tài có thể lập công gì chứ? Ai nói Sở Vương phi là kẻ bất tài?
Vừa rồi nếu không có Sở Vương Phi, chỉ dựa vài đám người vô tích sự này, Vũ Châu của ta đã phải chia đôi lãnh thổ rồi. Phụ hoàng, người đừng nghe hắn nói nữa. Trong mắt hắn, ta chỉ là một người phụ nữ chẳng biết gì cả. Ngay cả quyền quản gia cũng bị hắn lấy mất. Cái gì? Trong mắt trẫm, Sở Vương Phi không chỉ kiến thức uyên bác mà còn tinh thông y thuật, ngay cả thơ từ cũng hơn hẳn các ngươi. Sở Vương, sao người có thể xem thường Sở Vương Phi như vậy? Phụ hoàng, nhi thần hôm nay trẫm làm chủ, để Sở Vương trả lại quyền quản gia cho ngươi. Vâng, tạ ơn phụ hoàng. Phụ hoàng, nhi thần trước đây thấy Vương Phi quản gia quá mệt mỏi nên đã thu hồi quyền quản gia của nàng. Nếu đã vậy thì trả lại quyền quản gia cho Vương Phi đi. Không muốn ta quá mệt mỏi, nói ra ai mà tin được. Được rồi, Sở Vương Phi, ngươi hài lòng chưa? Hài lòng? Cái gì? Tô Mặc Cương đánh bại sứ thần Ngô Quốc, vương gia trả lại quyền quản gia cho nàng ta rồi. Đúng vậy, tiện nhân. Vương gia khó khăn lắm mới giao quyền quản gia cho ta. Liễu nương tử, ta thấy chúng ta nên tìm cơ hội ngăn chặn tiện nhân đó. 2 ngày nữa là thọ thần của vương gia. Đến lúc đó, quan khách khắp thành đều sẽ đến. Tô Mặc Cương chẳng phải thích nhất là giao oai với thiên hạ sao? Vậy thì chúng ta sẽ thành toàn cho nó. Các người đang bận gì thế? Hôm nay có người đến phủ sao? Vương Phi không biết sao? Hôm nay là thọ yến của vương gia. Trời đất, sinh nhật của Vũ Văn Hạo mà ta lại không biết. Đây chẳng phải Sở Vương Phi của chúng ta sao? Trồn cáo chúc Tết gà, chẳng có lòng tốt gì đâu. Hôm nay là sinh thần của vương gia, biết bao nhiêu quan lại quyền quý trong kinh thành đến dự. Sao Sở Vương Phi lại ăn mặc xoàng xĩnh thế này? Chẳng phải sẽ làm mất mặt Sở Vương phủ sao? Công chúa, người đừng nói tỷ tỷ như vậy. Tỷ ấy không có ý xấu đâu. Sáng sớm đã gặp hai người các ngươi, thật xui xẻo. Ngươi nói gì? Nói ai xui xẻo? Ai chắn đường thì kẻ đó xui xẻo thôi. Vương Phi, dù sao thì hôm nay công chúa cũng là khách. Người sao có thể nói như vậy? Bớt giả tạo trước mặt ta đi. Người muốn diễn trò thì đến chỗ Vũ Văn Hạo mà diễn. Bổn Vương Phi không rảnh hầu. Mắng xong rồi muốn đi sao? Hôm nay người không nói rõ ràng, đừng hòng rời khỏi đây. Cút ra, ta bây giờ không rảnh đôi co với ngươi. Ngươi dám đánh ta? Vương Phi, sao người lại đánh công chúa? Người làm vậy thật quá đáng. Người đâu? Có người rơi xuống nước. Mau đến đây. Nhanh lên, mau đến cứu người. Còn không mau ngăn Vương Phi lại. Chẳng hiểu gì cả, đến đó chỉ thêm loạn thôi. Hôm nay phủ có nhiều khách quý, tỷ ấy đến đó chỉ làm vương gia mất mặt thôi. Tiểu quận chúa rơi xuống nước rồi. Nhanh. Chậm thôi. Tiểu quận chúa, cần phải làm hô hấp nhân tạo ngay, nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Vương Phi, hôm nay là sinh thần của vương gia, người nên suy nghĩ cho kỹ. Nếu người còn cản ta nữa, nàng ấy sẽ mất mạng thật đấy. Mau bế tiểu quận chúa lên, phải làm cho nước trong miệng nàng ấy trào ra mới được. Không được. Vương Phi bình thường thích làm mấy chuyện đầu cơ trục lợi thì thôi đi. Hôm nay phủ có nhiều khách quý, người đừng có gây thêm rối loạn nữa. Rốt cuộc là người hiểu hay ta hiểu? Người không phải đang cứu nàng ấy mà đang hại nàng ấy đấy. Mặc kệ nàng ta đi. Vương Mama, mau đi bẩm báo với vương gia. Mặc kệ nàng ta nữa, mau bế tiểu quận chúa qua đây. Dạ. Đặt tiểu quận chúa nằm xuống.
Nhanh lên. Nghe nói quận chúa nhỏ sắp không qua khỏi, vương gia đã mời cả Ngô Thái Y đến rồi. Ta nghe nói vị quận chúa nhỏ này là cháu gái được hoàng thượng sủng ái nhất. Nếu thật sự xảy ra chuyện, e rằng cả Sở Vương phủ đều sẽ gặp tai ương. Tỉnh rồi. Cách của Sở Vương phi thật sự có hiệu quả. Phải đó. Vương phi tuy ngày thường hay làm ẩu, nhưng vận may lại tốt, vô tình lại cứu được quận chúa nhỏ. May mà quận chúa đã tỉnh lại, nếu không Sở Vương phủ thật sự khó mà thoát tội. Sở Vương phi tuy nhiệt tình, nhưng làm vậy thật là hồ đồ. Hôm nay quận chúa nhỏ tỉnh lại là nàng ta may mắn thôi. Nếu quận chúa nhỏ không tỉnh lại, chẳng phải sẽ khiến vương huynh của ta gặp nạn sao? Công chúa, tỷ đừng nói tỷ như vậy. Là Như Yên không khuyên can tỷ ấy, là lỗi của ta. Sao có thể trách muội được? Theo ta thấy, là nhờ muội bảo hạ nhân bế ngược quận chúa nhỏ mới có hiệu quả. Tô Mạc Cương thì biết gì chứ? Sợ là mèo mù vớ cá rán thôi. Dù sao thì chỉ cần quận chúa không sao là được rồi. Công lao cứu người này, cho dù nhường lại cho tỷ cũng không sao cả. Hai người này không đi, hát tùng thật là đáng tiếc. Quận chúa, sao quận chúa nhỏ lại ngất đi rồi? Tô Mạc Cương, ngươi đừng có gây thêm rối nữa. Nếu không phải lúc nãy ngươi dùng sức ép mạnh vào người quận chúa, thì sao nàng ấy lại ngất đi nữa chứ? Ngươi nói năng bậy bạ thì thôi đi, bây giờ còn ngăn cản tôi cứu người, rốt cuộc là có ý đồ gì? Tô Mạc Cương, mau buông Như Yên ra. Tô Mạc Cương, ngươi dám đẩy Như Yên xuống nước, ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau cứu Như Yên, mau đưa quận chúa nhỏ đi. Nếu Như Yên có mệnh hệ gì, ta nhất định sẽ không tha cho ngươi. Vương gia, chàng đừng trách Vương phi, nàng ấy cái gì cũng không hiểu, lại cứ muốn cứu quận chúa nhỏ, mới khiến quận chúa nhỏ gặp nạn. Tô Mạc Cương, ngươi xem ngươi làm chuyện tốt gì kia. Vũ Văn Hạo, đầu óc ngươi có phải bị chó gặm rồi không hả? Rõ ràng vừa rồi là ta cứu người, ngươi không phân biệt phải trái, lại chạy đến trách móc ta. Ngươi là bị mù mà, còn dám ở đây la lối om sòm nữa. Bổn vương sẽ không khách khí với ngươi đâu. Vũ Văn Hạo, đồ ngu ngốc không biết nhìn người. Người đâu? Đưa Vương phi xuống, đánh cho ta 20 trượng. Vương phi, nàng đừng kêu nữa, tất cả đều là lỗi của ta, không thể ngăn cản nàng, mới khiến tiểu quận chúa gặp nạn. Vương gia, người muốn đánh thì đánh Như Yên đi. Vương phi cũng chỉ là không hiểu chuyện thôi. Người đừng trách nàng ấy. Liễu Như Yên, ngươi đừng giả vờ làm thánh mẫu. Bổn cô nương nhìn phát nôn. Ngươi cầm miệng cho ta. Thật là không biết điều. Như Yên còn đang cầu xin cho người đó. Người đâu? Đánh cho ta 30 trượng. Đánh thật mạnh vào. Xương cốt của nữ nhân này cũng thật cứng rắn. Vương gia, Vương phi hình như ngất xỉu rồi. Giam nàng ta lại cho ta. Nếu mời đại phu cho nàng ta. Như Yên, bên tiểu quận chúa vẫn cần bản vương đến xem. Nàng hãy về Thúy Ngọc Hiên trước đi. Vương gia, Như Yên đã rõ, nhất định phải nghĩ cách cứu chữa tiểu quận chúa. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tô Mạc Cương gây ra chuyện lớn như vậy mà chỉ bị phạt đánh vài trượng thôi sao? Liễu nương tử, đừng nên tức giận. Vương gia chỉ là giữ thể diện cho Sở Vương phủ thôi. Vậy sao? Còn tiện nhân đó chẳng phải đang tìm mọi cách để gây sự chú ý của vương gia thôi. Quả thật là không thể không đề phòng. Vũ Văn Hạo đáng ghét, ra tay cũng thật nặng. Mối thù này ta nhớ kỹ rồi. Nghe nói tiểu quận chúa sắp không qua khỏi rồi. Vương gia đã mời cả Ngô Thái Y đến rồi. Thật sao? Đã phái người đi báo cho chùa Tĩnh An, nơi công chúa Tĩnh An đang bái Phật. Người đã trên đường đến đây rồi. Thật sao? Là thật. Lần này tiểu quận chúa xảy ra chuyện ở vương phủ, vương phi chắc chắn là lành ít dữ nhiều. Đúng vậy, nếu không phải vì giữ thể diện cho vương phủ, vương gia e rằng đã sớm lấy mạng nàng ta rồi. Lần này chỉ bị đánh vài trượng, thật sự là quá nhẹ cho nàng ta rồi. Lũ ngu xuẩn này, một đứa trẻ đáng thương như vậy
lại cứ muốn đẩy nó vào đường cụt. Vương Phi, người làm sao vậy? Vương gia sao lại ra tay nặng như vậy? Thật là khổ cho người rồi. Liễu Như Yên, trước mặt ta thì không cần giả vờ nữa đâu. Tỷ tỷ nói gì vậy? Dù sao tỷ cũng là tiểu thư mà ta từng hầu hạ, ta sao có thể thật sự không quan tâm đến tỷ chứ? Lại đây, tỷ tỷ. Như Yên bôi thuốc cho tỷ. Đây rõ ràng là thuốc hoạt huyết hóa du. Bôi lên vết thương đang chảy máu sẽ khiến vết thương bị viêm nhiễm. Ta đã biết Liễu Như Yên không có lòng tốt như vậy, vậy thì đa tạ muội muội. Tô Mặc Cương, ngươi lại dùng thứ gì đâm ta? Một lát nữa ngươi sẽ biết. Tiện nhân, ngươi còn dám đối xử với ta như vậy? Vương gia nhất định sẽ băm vào ngươi ra. Liễu nương tử, tiện nhân ngươi. Tiểu quận chúa hô hấp yếu ớt, chị ấy là không xong rồi. Ngô Thái Y, Vương Thái Y về quê rồi. Ngài hiện là viện chủ Thái Y viện. Nếu ngay cả ngài cũng không cứu được tiểu quận chúa, thì tiểu quận chúa thật sự không cứu được nữa rồi. Lão thần tận lực rồi. Ngô Thái Y, cầu xin ngài đó. Ngậm mảnh sâm này trong miệng, biết đâu có thể kéo dài thêm một chút. Đừng nghe hắn ta căn bản là không muốn cứu quận chúa. Là ngươi, chính là ngươi hại tiểu quận chúa. Lưu Mama, để ta vào xem tình hình tiểu quận chúa, ta có cách cứu cô bé, đừng nghe cô ta. Lão phu hành y nhiều năm, đều không thể cứu được tiểu quận chúa. Ngươi, một đứa con gái, chẳng hiểu gì thì có thể làm được gì. Lưu Mama, ta thật sự có thể cứu cô bé, bà để ta vào đi. Nếu không vào ngay bây giờ, e là Sở Vương Phi, lòng tốt của người ta ghi nhận, nhưng tiểu quận chúa hiện giờ nguy kịch, ta thật sự không thể để người vào nữa. Mama, ngươi nói ai là lang băm? Lão phu ở Thái Y viện. Ta rốt cuộc có làm hỏng danh tiếng của ngươi không? Ngươi làm gì trong lòng tự rõ. Một lời nói nhảm. Vương Phi người ngàn vạn lần đừng làm loạn nữa. Tiểu quận chúa không chịu nổi đâu. Không được, tiểu quận chúa ấy là lành ít dữ nhiều. Tô Mặc Cương, bản vương bảo ngươi an phận một chút, tại sao ngươi lại chạy ra gây chuyện? Ngươi buông ra. Nếu không phải ngươi ngăn cản ta, tình hình của cô bé bây giờ biết đâu đã khá hơn rồi. Đó là thứ gì? Bổn vương chưa từng thấy cách chữa bệnh như vậy. Tiểu quận chúa vốn đã thở yếu ớt, lấy thứ đó ra, chẳng lẽ muốn bịt cô bé sao? Đừng động. Đồ phụ nữ độc ác. Đứa trẻ nhỏ như vậy mà ngươi cũng không tha. Bản vương thật sự mù quáng, lại nghĩ rằng ngươi đã hối cải. Vũ Văn Hạo, ngươi nhìn cho kỹ, sắc mặt đứa trẻ này có phải đã tốt hơn nhiều không? Chỉ cần để ta ở lại thêm một chút nữa, cô bé tỉnh dậy ta sẽ đi. Tiểu quận chúa nếu có mệnh hệ gì, bản vương nhất định sẽ lột ra ngươi.
Tỉnh rồi. Tiểu quận chúa tỉnh rồi. Tỉnh rồi là tốt rồi. Là lão nô có mắt như mù, trách lầm Vương Phi. Vương Phi, ngươi là ân nhân của ta. Mama đừng tự trách mình, người cũng chỉ là quan tâm quá hóa loạn thôi. Tiểu Lệ. Tiểu Lệ thế nào rồi? Công chúa Tĩnh An. Thật tốt quá. Tiểu quận chúa tỉnh lại rồi. May nhờ có Sở Vương Phi. Là Sở Vương Phi cứu tiểu quận chúa. Ân cứu mạng của Tiểu Lệ ta nhất định khắc ghi trong lòng. Ngày sau Sở Vương Phi nếu có gì cần giúp đỡ, cứ việc sai khiến. Công chúa Tĩnh An khách sáo rồi. Công chúa Tĩnh An, lần này tình hình của tiểu quận chúa quả thực nguy hiểm, thật sự khiến lão phu toát mồ hôi lạnh. Người vừa rồi còn nói quận chúa chúng ta không chữa được. May mà Sở Vương Phi ra tay, nếu không hậu quả thật khó lường. Vương gia người muốn phạt thì phạt ta đi. Vương Phi nàng ấy không cố ý muốn hại tiểu quận chúa mất mạng. Như Yên, ngươi đang làm gì vậy? Lại giở trò gì nữa? Vương gia, tiểu quận chúa mất rồi. Là lỗi của thiếp. Là thiếp không khuyên được Vương Phi, để nàng ấy hại tiểu quận chúa mất mạng. Như Yên, người hãy đứng dậy nói chuyện. Như Yên không đứng dậy. Vương Phi nàng ấy chỉ là muốn làm việc xấu, không phải thật sự muốn hại người. Là ta không ngăn cản nàng ấy mới khiến tiểu quận chúa mất mạng. Vương gia, vậy thì đánh Như Yên, đền mạng cho tiểu quận chúa. Liễu nương tử, con ta vẫn sống sờ sờ ra đó, sao ngươi lại nguyền rủa nó? À ta vậy mà cũng cứu được tiểu quận chúa sao? Sở Vương Phi là ân nhân cứu mạng của Tiểu Lệ của ta, sao đến miệng ngươi lại biến thành người hại nó rồi? Ngươi một tiểu thiếp của vương phủ, suốt ngày nói năng lung tung, phỉ báng thanh danh chính phi. Ngươi đáng tội gì? Thiếp nhất định là hạ nhân trong phủ đồn thổi, mới khiến thiếp hiểu lầm tiểu quận chúa đã xảy ra chuyện. Nếu không sao, vậy thì tốt quá rồi. Đều tại thiếp. Vừa nghe tiểu quận chúa có chuyện, liền vội vàng chạy đến, đều chưa kịp hỏi rõ tình hình. Là thiếp lỗ mãng rồi. Chị em ngươi lo lắng cho tiểu quận chúa là giả, muốn mượn cớ hủy hoại danh tiếng ta, kết tội ta là thật phải không? Vương Phi sao có thể nghĩ về thiếp như vậy? Thiếp chỉ muốn thật lòng giúp người làm chút việc, xét cho cùng người oán hận ta đã lâu. Đúng vậy, ta oán hận ngươi đã lâu rồi, nhưng ngươi nhiều lần liên kết hạ nhân bắt nạt ta, chuyện này sao ngươi không nói? Đủ rồi Tô Mạc Cương, Như Yên cũng chỉ có ý tốt, ngươi đừng có không biết điều. Ta không biết điều. Vũ Văn Hạo, ngươi sủng thiếp diệt thê, ngươi có làm việc ngay thẳng thái độ chính trực không? Tô Mạc Cương, ngươi. Vương huynh, giờ đã muộn rồi, ta cũng nên về thôi. Lưu Mama, đi thôi. Tĩnh An, bản vương phái người đưa các ngươi về. Không cần đâu, người ở trong phủ công chúa vẫn còn. Bất kể thế nào, Sở Vương Phi cũng là ân nhân cứu mạng con của ta. Sau này nếu có kẻ dám bắt nạt Sở Vương Phi, thì đồng nghĩa bắt nạt cả phủ công chúa và cả ta. Sở Vương Phi cáo từ. Vương gia, Như Yên có phải đã làm sai điều gì không? Như Yên, đến đây. Như Yên đã gây phiền phức cho vương gia rồi. Như Yên nàng không có lỗi. Tô Mạc Cương, ngươi đừng tưởng có Tĩnh An chống lưng cho ngươi là ngươi có thể tùy tiện bắt nạt Như Yên. Chỉ cần một ngày còn bản vương ở đây, ngươi đừng hòng làm hại Như Yên. Vũ Văn Hạo, chàng có thôi đi không? Rõ ràng là con trà xanh này mở miệng ra là muốn thay ta nhận tội hủy hoại danh tiếng của ta. Công chúa Tĩnh An bất quá chỉ là nhìn không được nên mới nói 2-3 câu, thế này đã chịu không nổi rồi. Bản cô nương đường đường là vương phủ chính phi, mỗi ngày đều bị nàng ta và người hầu khi dễ như vậy, cũng chẳng thấy chàng nói một lời nào. Câm miệng. Đừng tưởng ngươi là vương phi mà dám bắt nạt Như Yên. Đừng quên,
Cái chức vị vương phi của ngươi lúc trước là từ đâu ra? Ta bắt nạt nàng ta. Người mắt nào thấy ta bắt nạt nàng ta? Nếu đã lo lắng như vậy, vậy ta trả lại chức vị vương phi cho ngươi, chúng ta hòa ly là được. Ngươi Như Yên, chúng ta đừng để ý đến nữ nhân điên này, chúng ta đi thôi. Vương phi sao lại nói chuyện với Sở Vương như vậy? Thật không có quy củ. Cũng khó trách vương gia sủng ái Liễu nương tử. Ngươi một tên thị vệ lại dám xen vào chuyện của bản vương phi sao? Quy củ của Sở Vương phủ là như vậy sao? Vương phi trong tay người là vật gì? Sao tại hạ chưa từng thấy qua? Là vật cứu người. Thứ ngươi chưa từng thấy còn nhiều lắm, bản vương phi còn phải giải thích từng cái với ngươi sao? Mở cửa. Liễu Như Yên, xem ra người vẫn chưa chừa. Tỷ tỷ, không cần lo lắng. Như Yên đến thăm tỷ. Tỷ tỷ, người cũng xứng gọi sao? Ta Tô Mặc Cương đường đường đích nữ tể tướng phủ, còn ngươi chỉ là một nô tài được nhà ta mua về thôi. Tô Mặc Cương, ngươi đừng đắc ý. Ngươi không đủ tư cách để được danh hiệu vương phi, mà có là vương phi thì sao? Người trong lòng vương gia là ta. Ngươi không thấy hôm qua hắn lo lắng cho ta thế nào sao? Nếu ngươi đến đây là để khoe khoang thì bây giờ hãy ra ngoài, ta không hoan nghênh ngươi. Cút. Tô Mặc Cương, chỗ ở ngày hôm nay của ngươi là nhờ ta ban ơn. Ngươi vương gia chẳng phải đã đến doanh trại rồi sao? Đầu ta choáng váng quá. Vương mama, ta sắp tiêu đời rồi sao? Liễu tiểu thư. Vương gia. Như Yên ngươi sao vậy? Ta chỉ là muốn đến tạ lỗi với tỷ tỷ. Muốn tỷ ấy đừng giận dỗi ngài nữa. Không ngờ tỷ tỷ không những không để ý đến ta, còn lấy chổi đánh ta. Như Yên thật sự rất đau lòng, vô cùng đau lòng. Tô Mặc Cương, ngươi dám làm hại Như Yên, có tin không? Liễu cô nương hiểu lầm rồi. Vừa rồi là có con chuột, cầm chổi là để đánh chuột. Ai ngờ con chuột đó lại không nghe lời như vậy, cứ chui vào dưới váy. Ngươi nói bậy. Ta vừa mới thấy rõ ràng ngươi cầm chổi muốn đánh Liễu nương tử. Ngươi còn... Chủ tử đang nói, đâu đến lượt nô tỳ lên tiếng. Chỉ là trước đây ta có mắng ngươi vài câu, thế là ghi hận rồi. Ta khó chịu quá. Liễu tiểu thư. Như Yên, mau đi gọi đại phu. Tô Mặc Cương, nếu Như Yên có chuyện gì, bản vương sẽ hỏi tội ngươi. Vương gia, Liễu nương tử đây là nhất thời đau thương quá độ, là do tâm tình buồn bã. Thêm vào đó, thân thể Liễu nương tử vốn đã yếu ớt, cần dược liệu thượng hạng điều dưỡng. Người đâu? Còn không mau đi lấy con gà rừng mà bản vương săn được hầm cho nàng ấy. Vương gia, còn cần dược liệu thượng hạng phụ trợ mới được, càng tôn quý càng tốt. Lấy huyết linh chi mấy hôm trước triều thần dâng lên, hầm chung cho bản vương. Dạ. Vương gia, gà rừng biến mất rồi, huyết linh chi cũng biến mất rồi. Cái gì? Sao lại biến mất? Vương gia, lão nô hình như nghe nói
Tối qua Vương Phi ôm một con gà, lén lén lút lút làm gì đó ở trong viện. Người đâu? Đưa Tô Mặc Cương đến đây cho ta. Như Yên, không sao đâu. Chờ mấy hôm nữa, khi ta ra ngoài, sẽ bắt cho ngươi một con gà rừng khác. Như Yên không sao đâu. Như Yên không ăn, cho tỷ tỷ ăn, cũng giống nhau mà. Gà rừng bị ăn thì cũng đành, sao đến cả huyết linh chi cũng bị tiện nhân đó ăn rồi. Huyết linh chi đó ta đã thèm thuồng từ lâu. Nghe nói có thể bổ khí dưỡng nhan, kéo dài tuổi xuân. Vũ Văn Hạo, gọi lão nương. Có chuyện gì? Có phải ngươi đã trộm con gà rừng của bổn vương định cho Như Yên và huyết linh chi trong Trân Bảo Các không? Phải, là ta ăn đấy. Dược thiện đó vốn là để bồi bổ cơ thể. Thân thể ta rất yếu, không được ăn đồ bổ sao? Chẳng lẽ việc này cũng sai? Đó là thứ bổn vương chuẩn bị cho Như Yên. Ngươi lấy đâu ra mặt mũi mà ăn trộm? Vũ Văn Hạo, con gà rừng có ghi tên sao? Hay huyết linh chi có ghi tên? Sao ta lại không được ăn? To gan, dám lớn tiếng với bổn vương. Ngươi có biết quy củ không hả? Ngươi cũng lớn tiếng trước. Hơn nữa, ta là chính thất, cả ngày ăn uống còn thua cả chó lợn. Còn tiểu thiếp kia dựa vào đâu suốt ngày được ăn? Nào huyết linh chi nào gà rừng? Vũ Văn Hạo, ngươi quá thiên vị rồi đấy. Cái gì mà thua cả chó lợn? Bổn vương trong việc ăn uống khi nào đã bạc đãi ngươi? Đừng có ngậm máu phun người. Là do à? Không xong rồi, Liễu nương tử lại ngất rồi. Nhất định là ngươi. Như Yên vốn đã yếu ớt, ngươi lại còn làm ầm ĩ ở đây, chắc chắn là bị ngươi kích động nên mới ngất đi. Người đâu? Mang kẻ này xuống cho ta, đánh 20 trượng. Ngươi không thấy ta đang giả vờ sao? Tô Mặc Cương, cầm miệng. Về khoản nham hiểm, ngươi không ai sánh bằng. Tô Mặc Cương, ngươi thật sự khiến ta thấy ghê tởm đến cực điểm. Như Yên, nàng ta trời sinh lương thiện, sao ngươi có thể dùng 2-3 câu mà bôi nhọ nàng ta được? Đừng tưởng ngươi biết chút yêu thuật. Là bổn vương sợ ngươi. Người đâu? Lôi xuống, đánh 30 trượng. Đánh thật mạnh cho bổn vương. Ta tự đi. Vũ Văn Hạo, ngươi rảnh thì đi rửa mắt đi. Diễn xuất kém cỏi thế này mà ngươi lại tin được? Mắt ngươi mù rồi sao? Vương gia, Vương phi ngất xỉu rồi, có cần mời đại phu đến xem không? Lãng phí. Không cần mời, cứ mặc kệ ta tự sinh tự diệt. Nhưng vương gia, 20 trượng đó đánh thật sự quá nặng. Lỡ như xảy ra chuyện gì, cũng là một mạng người. Tể tướng và hoàng đế mà tra hỏi thì chúng ta biết giải thích sao? Tể tướng không dạy dỗ được con gái mình, để mà con gái ông ta ở vương phủ này làm càn làm bậy. Bản vương còn chưa trách tội ông ta dạy con không nghiêm, còn có tư cách gì dám chất vấn bản vương? Giờ vương phi nên bị xử trí thế nào? Kéo về Khuynh Vân Hiên, sống chết mặc bay, các ngươi không được nhúng tay vào. Tiểu thư, số phận người sao mà khổ thế này? Mới bị đánh 30 trượng, vất vả lắm mới đỡ hơn một chút, giờ lại bị đánh ra nông nỗi này. Nước. Ta muốn uống nước. Tiểu thư người tỉnh rồi. Thật tốt quá, tôi đi lấy nước cho người ngay. Vương gia sao có thể đối xử với người như vậy chứ? Người là vương phi của ngài ấy mà. Chỉ vì một tiểu thiếp mà lại đánh người ra nông nỗi này. Nô tỳ vừa đi mời Diệp thị vệ tìm đại phu cho người, nhưng Diệp thị vệ không chịu. Hắn nói vương gia đã dặn để tiểu thư tự sinh tự diệt, sống chết mặc bay. Vương phủ không được tìm đại phu cho tiểu thư. Vương gia ngài ấy muốn giày vò người đến mất mạng. Tiểu thư, người yêu ngài ấy như vậy, sao ngài ấy lại nhẫn tâm thế chứ? Tiểu Điệp,
Ta không cần đại phu. Ta có thuốc. Tiểu Điệp giúp ta bôi thuốc được không? Tiểu thư, người có thuốc trị thương rồi sao? Vậy người có biết cách chữa không? Ta có thuốc. Ngươi cứ làm từng bước theo sự hướng dẫn của ta. Trước tiên đi lấy cho ta một chậu nước. Ngươi yên tâm, ta sẽ khỏi bệnh mà. Vâng tiểu thư, tôi đi ngay. Thuốc kháng viêm, thuốc cầm máu, amoxicillin và cephalosporin, một ít gạc và băng. Tiểu thư, những loại thuốc này và cả những loại thuốc trước đó đều là do người mang từ nhà mẹ đẻ đến sao? Sao trước đây nô tỳ chưa từng thấy? Đây là thuốc một vị thần y đưa cho mẫu thân ta. Mẫu thân lại lén đưa cho ta. Người tất nhiên không biết rồi. Ngay cả phụ thân ta cũng không biết. Giúp ta rửa vết thương trước. Sau đó làm theo từng bước của ta để bôi thuốc. Vâng tiểu thư. Người giúp ta làm sạch vết thương trước. Sau đó vắt thuốc cầm máu này lên. May mà những vết thương này chỉ là vết thương ngoài da, không sâu. Nếu không thì khó mà xử lý. Đi lấy nước, ta uống thuốc. Tiểu Điệp, có gì ăn không? Tốt nhất là canh bổ dưỡng gì đó. Như vậy vết thương sẽ mau lành hơn. Tiểu thư xin lỗi người, chúng ta không có tiểu trù. Giờ này đại trù cũng đóng cửa rồi. Hơn nữa đại trù đều do người của Liễu Như Yên quản lý. Nàng ấy sẽ không hầm canh bổ cho người đâu. Tiểu thư, hôm nay tôi đến nhà bếp lén gói cho tiểu thư mấy cái giò heo. Tiểu thư có muốn ăn không? Giò heo? Thôi, giò heo thì cứ là giò heo đi. Người gắp cho ta mấy miếng nào. Tiểu thư, đây, mấy cái này đều chưa có ai ăn cả. Giò heo vô cùng sạch. Tôi hầm nóng lại rồi, ăn nhanh đi. Thịt này hầm mềm lắm, tan ngay trong miệng. Ngon thật. Tay nghề đầu bếp cũng khá đấy. Tiểu Điệp ngươi ăn chưa? Nô tỳ chưa ăn. Nô tỳ còn lén giấu một ít bánh bao. Nô tỳ lát nữa sẽ ăn. Ngươi không ăn giò heo sao? Nô tỳ không ăn đâu. Tiểu thư bị thương, giò heo phải để dành cho tiểu thư ăn. Ngươi cũng ăn giò heo đi, bồi bổ cơ thể. Nhìn ngươi gầy quá. Nô tỳ không ăn đâu. Mấy cái giò heo này là để dành cho tiểu thư bồi bổ cơ thể. Không được. Cầm lấy, cho người ăn đấy. Đây là lúc đang tuổi lớn mà. Nghe lời, ăn nhanh đi. Một mình ta cũng không ăn hết được, phải không? Nếu ngươi không giúp thì giò heo này để thiêu chẳng phải là không ăn được nữa sao? Tiểu thư thật sự như biến thành người khác vậy. Tiểu thư trước đây làm sao mà quan tâm ta như vậy chứ? Tiểu thư trước đây trong mắt chỉ có vương gia. Vậy mà bây giờ tiểu thư lại chia giò heo cho ta ăn. Cảm ơn tiểu thư. Nô tỳ lập tức dùng bữa. Giò heo khó khăn lắm mới có được, không thể lãng phí. Nhà mẹ đẻ không cho ta bạc làm của hồi môn sao? Sao chúng ta ngay cả một bữa cơm ngon cũng không ăn được? Tiểu thư người quên rồi sao? Bạc mà phu nhân cho người đều bị người tiêu hết rồi. Sao ta lại tiêu hết rồi? Tiểu thư, lúc đó người vì muốn lấy lòng hạ nhân trong phủ nên đã tiêu hết bạc và trang sức rồi. Cái gì? Trước đây sao ta lại ngốc như vậy chứ? Nhưng mà nếu nghĩ lại thì là do vương gia. Nếu không phải vương gia khinh miệt người, dung túng cho lũ nô tài đó bắt nạt người. Nếu không thì bọn cẩu nô tài đó làm sao chúng dám bắt nạt người chứ? Vũ Văn Hạo đồ khốn khiếp. Tiểu thư, trước đây người thích vương gia như điếu đổ vậy. Bây giờ thái độ của người với vương gia sao lại thay đổi như vậy? Ai bảo hắn ta xem ý tốt của ta như lòng lang dạ thú chứ? Lần sau đừng để hắn rơi vào tay ta. Tiểu thư, ta thật sự rất mừng cho người bị bắt nạt biết phản kháng rồi. Đó là điều đương nhiên. Ai dám bắt nạt Tô Mạc Cương ta, kẻ đó chán sống rồi. Cái mông của ta. Tiểu thư, ta đỡ người đi nghỉ ngơi nhé. Vương phi, người tỉnh rồi. Sao lại có mùi máu tanh nồng nặc thế này?
Đau quá. Trời ơi, hổ nhi của ta. Đừng động đậy. Vương phi sao lại đến đây? Mời người quay về. May mà không đâm vào nhãn cầu. Người có biết người cứ cố rút ra như vậy sẽ làm tổn thương giác mạc, thậm chí còn khiến nhãn cầu bị vỡ ra không? Kẹp bông gòn, kim, rượu mạnh, rồi dùng ô đầu, lang thang tử ma, dương trịch trục, mạn đà la hoa sắc thuốc, mau mang lên đây. Dạ. Ngươi đừng đụng vào cháu ta. Ngươi đợi đại phu, ai mà chẳng biết ngươi đối với lão nô vẫn luôn hận trong lòng. Đừng có giả nhân giả nghĩa ở đây nữa. Xin mời người về cho. Vậy thì ngươi thật sự là không biết điều đấy. Nếu chậm trễ chữa trị, không chỉ làm tổn thương mắt, mà còn có thể bị nhiễm trùng, mất nửa cái mạng. Chuyện đó cũng không liên quan đến Vương phi. Mời Vương phi dùng bữa. Hồng Hạnh, ngươi là thái độ gì vậy? Vương phi chúng ta chính là chủ mẫu của vương phủ. Vậy thì sao chứ? Ta là người của Vương Mama. Ngươi đắc tội với Vương Mama chính là kẻ thù của ta. Ngươi. Hồng Hạnh, cháu trai của Vương Mama thế nào rồi? Sắp mất mạng. Ngươi hỏi Mama xem ta có thể đến thăm nó không? Vương phi vậy mà lại có lòng tốt như vậy. Không cần giả tạo nữa. Hổ nhi và Vương Mama đều không muốn gặp Vương phi. Ngươi bị điên sao? Đại phu thời xưa. Đại phu thời hồi xưa cắt bỏ vết thương không biết khử trùng. Ước chừng là giác mạc bong ra, nhãn cầu vỡ, kèm theo nhiễm trùng. Không được. Mạng người là quan trọng nhất. Ngươi đến đây làm gì? Ta cứu Hổ nhi. Ngươi đi đi. Ta không tin ngươi sẽ làm như vậy. Những loại thuốc này ngươi cho nó uống 1 ngày 3 lần, 1 lần 2 viên. Không cần. Mời người về cho. Lão bà tử ta không muốn mắng chửi người, muốn tích chút đức cho cháu mình. Ngươi nghĩ ta làm vì ngươi sao? Chẳng qua là thấy đứa nhỏ đáng thương, muốn cứu nó thôi. Không ổn rồi. Hổ nhi nguy kịch rồi. Hổ nhi của ta. Hổ nhi. Hổ nhi của ta. Cháu trai. Trương đại phu, xin ông hãy cứu nó với. Trương đại phu, cứu cái gì nữa? Người sắp mất rồi mà lại để lão phu tiếp nhận, hại tới thanh danh của lão phu. Thằng cháu đáng thương của ta ơi. Trương đại phu, ngài làm phúc, kê đơn thuốc, cứu lấy nó với. Thằng bé thật sự rất khó chịu. Chúng tôi hứa tuyệt đối không nói ra bên ngoài. Nếu là giảm đau thì được. Chỉ là giảm đau, chung quy cũng chẳng ích gì. Cái gì đến vẫn phải đến. Vâng, ngài nói đúng. Chỉ là muốn cho Hổ nhi mất thoải mái một chút. Thôi được. Ngươi ra ngoài đi. Ngươi đến làm gì? Vẫn còn cứu được. Mọi người ra ngoài trước đi. Một kẻ hấp hối, ngươi còn dám nói cứu được? Vương phủ này lấy đâu ra Đại La thần tiên hả? Chỉ là một vương phi thất sủng thôi. Vương phi, người đây là chê lão nô còn chưa đủ dối bởi sao?
Vào thời khắc này, ngươi còn gây thêm rối ren gì nữa? Lời vương gia nói với cô, xem ra cô không nghe lọt tai rồi. Hồng Hạnh, ngươi mau đi mời vương gia đến. Vương gia không có ở đây. Chúng ta không tiện vô lễ với vương phi. Vâng. Ta nói cứu được là còn cứu được. Các người không muốn nó mất mạng thì nghe lời ta. Xem ra là nhiễm trùng rồi. Ta đã bảo không thể tin ngươi mà. Quá tàn nhẫn. Ngươi có gì thì nhắm vào ta. Ngươi làm hại cháu ta, ta mất mạng cũng không tha cho ngươi. Tô Mạc Cương, ngươi lại giở trò gì nữa? Vương gia, xin vương gia cứu cháu ta. Vương phi, đây là muốn mạng sống của ta. Muốn mạng sống của ta mà. Ta đau. Ta đau quá. Ta đau quá đi. Đau. Đứa trẻ mới 10 tuổi. Sao ngươi có thể nhẫn tâm như vậy? Người đâu? Sao? Lại muốn đánh ta phải không? Không cần gọi người, ta tự đi. Ngươi, Tô Mạc Cương. Những người sùng bái ta xếp hàng dài, mỗi nơi ta xuất hiện đều là tâm điểm của mọi sự chú ý. Giờ đến cái nơi khỉ ho có gáy này, cứu người còn bị phạt. Vương gia, vương phi ngất xỉu rồi, có cần mời đại phu đến xem không? Không cần. Mất mạng thì báo đột tử, cũng là một mạng người đó. Tể tướng và hoàng thượng hỏi đến, chúng ta biết ăn nói làm sao, phải giải thích thế nào? Đôi mắt của Hổ Nhi hình như không còn sưng nữa. Cũng không thấy máu nữa. Cái này là cái gì đây? Không biết. Là thứ nữ nhân kia lúc nãy vứt ở đây. Liệu có hạ độc không? Trương đại phu đã đi rồi sao? Đi rồi. Để lại phương thuốc rồi đi. Xem ra là không có hạ độc. Hổ Nhi có thể tỉnh lại hay không, phải xem tối hôm nay. Bà ơi, con đói. Quả nhiên không còn nóng nữa. Phương thuốc này hiệu nghiệm rồi. Phải đó, hiệu nghiệm rồi. May mà Hổ Nhi đã tỉnh. Ngươi nói đi, sao lại có người độc ác như vậy chứ? Ta nhớ tới cảnh cầm con dao móc mất Hổ Nhi. Ta hận không thể lấy mạng nó. Nếu Hổ Nhi có mệnh hệ gì, ta cũng không sống nữa. Dù có mất mạng già này, ta cũng phải khiến đến mạng. Thôi, đừng tức giận nữa. Tức loại người đó làm chi? Vừa rồi vương gia đã nói để ta tự sinh tự diệt. Bị đánh thảm như vậy, ta thấy cũng không sống được mấy ngày nữa. Dù sao, ta cũng không mang cơm cho nàng ta. Nàng ta bệnh mất mạng cũng được, đói mất mạng cũng được. Coi như chúng ta đã xả được cơn tức này. The film was translated and narrated by M Media.
Không biết bây giờ đứa nhỏ đó thế nào rồi. Hôm qua còn khỏe mạnh, sao hôm nay lại sốt cao thế này? Hay là ta đi mời Ngô Thái Y lần nữa. Ngô Thái Y. Nếu Ngô Thái Y 5 lạng bạc, 2 thang thuốc, thật sự là không kham nổi nữa. Vậy phải làm sao bây giờ? Chúng ta không thể trơ mắt nhìn Hổ Nhi như vậy. Nếu Hổ Nhi có chuyện gì, lão nô dù có mất mạng này cũng sẽ không để tiện nhân đó yên thân. Bà ơi, con không sao. Hổ Nhi, yên tâm, bà đây nhất định sẽ thay con xả cơn tức này. Ta tuyệt đối sẽ không tha cho Tô Thị. Vương Phi, chữa bệnh cho con. Vương Phi là người tốt. Hổ Nhi có phải sốt đến mê sảng rồi không? Sao tự nhiên lại nói nhảm thế này? Vương Phi nạo mổ cho con. Nói nạo mổ xong uống thuốc sẽ khỏi. Vương Phi còn xoa đầu con, nói con sẽ không sao. Thật sao? Nàng ta thật sự không phải muốn hại con sao? Vương Phi không hại con. Bà ơi, con lạnh. Ngươi trông Hổ Nhi, ta đi mời Vương Phi. Vương Phi, là lỗi của lão nô. Lão nô cầu xin người xin cứu Hổ Nhi. Lấy hỏng thuốc của tôi. Vương Mama hận tôi lắm, cũng nguyện quỳ xuống khẩn cầu. Chắc là tình hình của Hổ Nhi không tốt. Vương Phi, có phải đau đến mức không đi được không? Đừng nói nhảm, đi. Vậy thì tốt. Vậy lão nô và Hồng Hạnh sẽ ở bên ngoài hầu hạ. Nếu Vương Phi có gì cần, cứ phân phó lão nô. Nếu Hổ Nhi thật sự xảy ra chuyện, tôi sẽ liều mạng với nàng ta. Đóng cửa lại, không được nhìn trộm. Nếu không xảy ra chuyện gì, tôi không chịu trách nhiệm, không dám nhìn trộm đâu. The film was translated and narrated by M Media. Chắc phải đến 40 độ. Không hay rồi, là bột tam thất. Vết thương bị viêm mưng mủ, vậy mà còn dùng bột tam thất đắp ngoài. Thế nên mới tiếp tục nhiễm trùng viêm nhiễm. Lương y giỏng thật hại người. Vương Phi, thế nào rồi? Vào đi. Chuyện hôm nay, hai người giữ bí mật, không được nói với Vũ Văn Hạo và bất kỳ ai trong phủ. Vương Phi là người đã chữa khỏi cho Hổ Nhi. Đây là chuyện tốt, sao không cho Vương gia biết?
Hắn ta sẽ chỉ nghĩ đây chỉ là may mắn thôi. Vương Phi, để nô tỳ dìu người về, trông chừng nó. Đầu giường có thuốc ta để lại, cho nó uống mỗi 2 canh giờ một lần. Đồng thời cho nó uống nhiều canh bổ dưỡng, vết thương sẽ mau lành hơn. Vương Phi, lão nô đa tạ Vương Phi đã cứu Hổ Nhi. Ân tình của Vương Phi, lão nô không biết lấy gì báo đáp. Vương Phi, lão nô lập tức sắp xếp người dọn ra một gian bếp nhỏ cho người. Tuyệt đối sẽ không để Vương Phi ăn những thứ đồ ăn cho chó cho lợn nữa. Cảm ơn. Cảm ơn. Vương Phi biết nói cảm ơn kìa. Đây là điều lão nô nên làm. Vương Phi, hỏng thuốc nặng quá, người còn chưa khỏe hẳn, vẫn nên để lão nô đưa người về. Lại đây. Ngươi về trước đi, ta muốn nghỉ một lát. Dạ, Vương Phi, có gì cần lão nô xin cứ phân phó. Nỗi niềm này chỉ có rượu ngon giải sâu, chỉ có thể say thôi. The film was translated and narrated by M Media. Ta Tô Mạc Cương, ở thế kỷ 21, từng là thần y được người người ngưỡng mộ, thiên tài y học. Đến cái nơi khỉ ho có gáy này, cứu người cũng phải lén lút. Sao số ta lại khổ thế này? Tiểu thư, người làm sao vậy? Tiểu điệp, không sao, vui vẻ. Ta đối thơ với người một bài. Tiểu thư, người vậy mà còn biết làm thơ nữa. Đối tiểu đương ca, nhân sinh kỳ hà, tỷ như chiêu lộ. Ngày tháng qua mau, khí khái nên hào sảng. Nỗi yêu tư khó phai, bằng gì giải sâu. Duy có rượu Đỗ Khang, áo xanh người xưa ơi, mãi vấn vương trong lòng ta. Chỉ bởi vì chàng trầm ngâm mãi đến nay. Hay lắm. Không ngờ tiểu thư không chỉ biết làm thơ mà còn làm hay đến vậy. Tiểu thư, người đừng uống nữa. Nếu để vương gia thấy người ra nông nỗi này, chắc chắn sẽ nổi giận. Lão nương mặc kệ hắn là ai, lão nương thích uống thì uống, can dự gì đến hắn. Nhưng tiểu thư, trước đây người không phải rất sợ vương gia trách người sao? Đó là trước đây. Trước đây là trước đây, bây giờ là bây giờ. Tô Mạc Cương trước đây thích hắn, vì hắn mà không tiếc hủy hoại bản thân. Tô Mạc Cương bây giờ đã thay đổi. Nàng ấy không còn sống vì người khác nữa, chỉ sống vì bản thân mình. Tiểu thư, mau đi giày vào. Hay lắm. Bái kiến vương gia. Hắn là ai? Bái lại cái gì? Tiểu thư, người là vương gia, mau đi giày vào. Vương gia khỉ gió gì chứ? Quỳ lại cái gì? Đôi giày này sao lại có mùi phấn son nhỉ? Thơm chứ không hề hôi. Tô Mạc Cương, ngươi chán sống sao? Xin vương gia bớt giận. Tiểu thư, người ấy say rồi, ai cho phép ngươi uống rượu? Là vương phi, không chút đoan trang, điên điên khùng khùng. Cả Sở Vương phủ bị ngươi làm cho rối tung. Cái dạng này là gì? Vũ Văn Hạo, ta đã chọc giận ngươi chỗ nào?
Ta chỉ uống chút rượu thôi, ngươi lại chạy đến kiếm chuyện với ta. Thật quá đáng. Hơn nữa, đây là chỗ của ta. Ai quy định ta không được uống rượu? Sở vương phủ quy định không được uống rượu sao? Đây là chỗ của ngươi. Ngươi đừng quên, đây là sở vương phủ của bổn vương. Quy củ ở đây đều do bổn vương đặt ra. Bổn vương nói không được là không được. Ngươi rõ ràng là tìm ta gây sự. Ngươi không ở phòng Liễu Như Yên, chạy đến đây làm gì? Đừng nói với ta là lén chạy đến xem ta, là có hứng thú với ta. Ta có hứng thú với một con mèo, cũng sẽ không hứng thú với ngươi. Ta mới biết sở thích của vương gia kỳ lạ đến vậy, lại đi hứng thú với một con mèo. Ngươi bớt nói khoác với ta. Hổ Nhi hiện tại vết thương chưa lành, ngươi dám không chữa? Nếu không chữa khỏi thì xem bổn vương xử lý ngươi thế nào. Giày đâu? Tiểu Điệp, giày. Chân lạnh. Mấy ngày nay sao không thấy Vương Mama? Ngài còn nói nữa, hiện giờ Vương Phi đã ổn định thương thế của Hổ Nhi. Vương Mama chỉ đối xử tốt với người bên Kinh Vân Hiên. Nghe nói còn làm cho Vương Phi một nhà bếp nhỏ. Thật sao? Đúng vậy. Vương Phi không biết làm sao mà đột nhiên học được y thuật. Nghe Vương gia nói, nếu nàng ấy có thể chữa khỏi thương thế của Hổ Nhi thì sẽ không trách phạt nàng ấy chuyện hạ dược ngày trước đây nữa. Nếu nàng ấy không chữa khỏi, Vương gia sẽ không bỏ qua cho nàng ấy, sẽ phạt nàng ấy thật nặng. Ý ngươi là? Vương gia nói, nếu nàng ta không chữa khỏi thương thế của Hổ Nhi thì sẽ trách phạt nàng ta thật nặng. Phải, Vương gia rất căm hận Vương Phi. Nếu Vương Phi chữa Hổ Nhi mất mạng, với tính khí của Vương gia, chắc chắn sẽ lấy mạng nàng ta. Vương Phi nương nương, Hổ Nhi sắp mất mạng rồi, người còn ngủ được sao? Vương gia đã nói, Hổ Nhi bệnh tình chuyển biến xấu rơi vào hôn mê là do người không chữa khỏi cho hắn. Bảo lão nô mang người đến đó để hỏi tội người. Hổ Nhi rõ ràng đã gần khỏi rồi, tại sao lại chuyển biến xấu? Chuyện này người phải hỏi Vương gia. Hổ Nhi hôm nay nôn mửa tiêu chảy cả một đêm, còn sốt cao, khó thở, vết thương cũng bị mưng mủ, rồi rơi vào hôn mê. Người rốt cuộc đã cho hắn dùng thuốc gì? Tại sao bệnh tình lại chuyển biến xấu? Mùi gì đây? Vừa giống mùi hoa vừa giống mùi thuốc, kỳ lạ, rất hiếm gặp. Nói, người đã làm gì với Hổ Nhi? Tại sao bệnh tình của hắn lại chuyển biến xấu? Ta ngoài việc chữa thương cho hắn, ta không làm gì cả. Có Trương đại phu rồi, ngươi không cần đi nữa. Hổ Nhi biến thành thế này, ngươi tốt nhất hãy cho bổn vương một lời giải thích. Ta còn chưa xem vết thương của hắn, ta làm sao biết được hắn rốt cuộc thế nào rồi? Thuốc của ta không có vấn đề, nếu không có sai sót nào khác, hắn nhất định sẽ không như vậy. Vương Phi nương nương, người có thể đưa số thuốc đã dùng cho Hổ Nhi cho lão phu xem được không? Người xem không hiểu đâu. Vương gia, Hổ Nhi là do ta cứu chữa, người hãy để ta đến xem hắn. Vương Phi nương nương, lão phu nghi ngờ người căn bản không hiểu y thuật. Người dùng đao rạch mắt hắn, căn bản là chữa trị bừa bãi. Người đã làm tổn thương cơ thể hắn. Hắn sở dĩ có thể tỉnh lại là do hồi quang phản chiếu. Bây giờ hồi quang phản chiếu đã kết thúc, bệnh tình của hắn lại chuyển biến xấu. Đúng là lang băm hại người. Lang băm hại người. Vớ vẩn, ta đã dùng thuốc tốt nhất, sao có thể là hồi quang phản chiếu được? Vương gia, ngươi có muốn cứu sống Hổ Nhi không?
Nếu muốn, ngươi cứ bảo ta lại đó. Nếu ngươi còn dám cản trở, nếu có mệnh hệ gì, ngươi sẽ hối hận. Bản vương cho ngươi thêm một cơ hội. Nhưng bản vương cảnh cáo ngươi, nếu ngươi còn giở trò bịp bợm, bản vương sẽ lấy mạng ngươi. Mắt, mũi, miệng, tai của Hổ Nhi rất đen. Hắn trúng độc rồi. Cái gì? Sao hắn lại trúng độc được? Ai lại đi hạ độc hắn chứ? Sở Vương Phi. Hổ Nhi căn bản không hề trúng độc. Lão Phu đã kiểm tra rồi. Trên người hắn không có vết thương nào khác, càng không có dấu hiệu trúng độc. Hắn rõ ràng là cùng đường bí lối, có dấu hiệu sắp mất. Cho nên da mới tối sầm lại như vậy. Sai. Nếu người sắp mất mạng, ban đầu da chỉ tái nhợt chứ không đen lại. Hơn nữa, nhịp tim của Hổ Nhi vẫn bình thường, hắn vẫn còn sống. Bây giờ hắn bắt đầu đen lại, chắc chắn là trúng độc. Vương Mama, mấy ngày nay thức ăn của Hổ Nhi có gì bất thường không? Ai là người lo liệu cơm nước cho hắn? Vương Phi đang nghi ngờ có người đã bỏ độc vào cơm nước của Hổ Nhi sao? Ta đã kiểm tra thân thể hắn, trên người không có bất kỳ vết kim châm hay vết thương nào khác. Ta nghĩ độc này được bỏ vào thức ăn. Bây giờ phải điều tra người phụ trách mua nguyên liệu, nấu nướng, hoặc người mang cơm đến cho hắn, truyền lệnh xuống. Bắt hết những kẻ phụ trách mua nguyên liệu, nấu nướng và mang cơm cho Hổ Nhi đến đây. Bản vương muốn đích thân thẩm vấn kẻ nào đã hạ độc vào cơm của Hổ Nhi, kẻ nào tự thú. Bản vương còn có thể tha mạng. Nô tỳ xin thề với trời, nô tỳ tuyệt đối không làm chuyện độc ác như vậy. Nô tỳ cũng xin thề, nô tài cũng vậy. Vậy thì đi lục soát phòng bọn chúng. Nếu để bản vương tự mình tra ra, vậy thì không chỉ một mình người mất mạng đơn giản như vậy đâu. Dạ. Hổ Nhi rõ ràng có dấu hiệu trúng độc. Cơm nước này tại sao không kiểm tra ra độc tố? Vương gia. Thế nào, Vương Phi nương nương? Lão Phu nói hắn không phải trúng độc, mà là cùng đường bí lối. Lão Phu không nói sai chứ? Ngươi chẳng tra ra được gì cả, mà dám nói hắn trúng độc. Thật là vớ vẩn. Mùi vị này giống hệt mùi vị ta ngửi thấy trong phòng của Hổ Nhi. Chẳng lẽ Vương Phi, người phát hiện ra điều gì sao? Vương Mama, nàng ta có thể phát hiện ra gì chứ? Nàng ta nào có hiểu y thuật, chắc chỉ đang làm trò thôi. Hổ Nhi rõ ràng là không ổn rồi. Nàng ta lại nói hắn trúng độc. Ta đã kiểm tra thân thể hắn và đồ ăn rồi, hoàn toàn không có dấu hiệu trúng độc. Vương Phi nương nương, nếu người không hiểu về chữa trị thì phải nói sớm chứ. Nếu lúc trước làm theo phương pháp chữa trị của Lão Phu thì Hổ Nhi có lẽ đã không chuyển biến xấu. Giờ trải qua một phen như vậy của người, hắn ta lại không xong rồi. Người thực sự hại người không ít. Ta lúc đó chỉ là dự tính theo tình huống xấu nhất thôi. Vương Phi nương nương, người muốn làm gì? Những bông hoa này đều là do nô tỳ vì Sở Vương phủ tỉ mỉ vun trồng, là thứ vương gia và Liễu nương tự yêu thích nhất. Người ngàn vạn lần đừng làm tổn thương chúng. Người gọi là gì? Thưa Vương Phi, nô tỳ là Diệp Sương Nhi. Sương Nhi, những bông hoa này đều là do người vun trồng sao? Dạ thưa Vương Phi,
Những bông hoa này được vun trồng ở đây. Sau khi vun trồng xong, sẽ được đưa đến phòng của vương gia và Liễu nương tử. Những bông hoa này vô cùng trân quý, hiếm có trên đời. Vì vậy, nô tỳ hy vọng vương phi đừng làm tổn thương chúng. Người yên tâm, ta chỉ thấy chúng đẹp, nên đến xem chúng thôi. Thôi được rồi, nói thẳng ra đi, đừng vòng vo nữa. Nếu ngươi không nói ra được lý do, bổn vương sẽ hỏi tội ngươi. Gã đàn ông thối tha, chỉ biết dọa ta. Vương gia, lúc trước ta ở trong phòng của Hổ Nhi ngửi thấy một mùi hương lạ. Mùi này ngửi giống như là mùi thuốc. Người không quen ngửi sẽ chỉ thấy nó hôi thôi. Vậy thì sao? Ta vừa rồi cũng ngửi thấy mùi này. Tình cờ trước đây ta có đọc trong sách, có một loài hoa gọi là trúc đào. Nó có màu vàng tươi, có mùi hương nồng nặc, là loài hoa chứa kịch độc. Vậy thì sao? Ta nghi ngờ có người đã mang trúc đào vào phòng của Hổ Nhi. Người thường ngửi thấy mùi này thì cùng lắm sẽ bị choáng váng buồn nôn. Nhưng Hổ Nhi là người bệnh, sức đề kháng kém, vết thương chưa lành. Nếu hắn ta ngửi thấy mùi này, nhất định sẽ bị nôn mửa tiêu chảy, sốt cao, khó thở, rồi dẫn đến nhiễm trùng vết thương, cuối cùng hôn mê, đến khi trúng độc mà mất mạng. Cái gì? Ta vừa xem qua, là để cho căn phòng thông thoáng, nên đã cho người ta mở cửa sổ phòng của Hổ Nhi. Nhưng hôm qua, ta phát hiện cửa sổ phòng của Hổ Nhi bị người ta đóng lại. Trúc đào ở trong không gian kín, độc tính càng mạnh. Hổ Nhi từ sáng đến tối ngửi mùi hương sẽ bị trúng độc. Vì vậy, có người đã mang trúc đào bưng vào phòng Hổ Nhi, để ấy ngửi mùi hương, đợi Hổ Nhi hôn mê, rồi bưng nó đi. Làm ma thần không biết, quỷ không hay, ai cũng chẳng phát hiện ra. Trúc đào chính là nó chính là loại độc dược nổi tiếng. Trúc đào chỉ ngửi mùi thì độc tính không mạnh lắm, không đến mức mất mạng. Nhưng một khi ăn vào, tứ chi sẽ tê liệt, thậm chí mất mạng. Kẻ hạ độc rất thông minh, biết bỏ độc vào đồ ăn của Hổ Nhi, dễ bị phát hiện. Cho nên hắn ta để Hổ Nhi ngửi mùi hương. Kết quả hắn ta nhất thời sơ suất, sau khi hạ độc không mở cửa sổ, khiến cho mùi hương đó bị ta ngửi thấy ở trong phòng. Vương phi là Sương Nhi hạ độc. Bởi vì nô tỳ tận mắt nhìn thấy nàng ta bưng hoa đến phòng của Hổ Nhi, cũng là nàng ta đóng cửa phòng và cửa sổ của Hổ Nhi. Lúc đó nô tỳ hỏi nàng ta vì sao lại bưng hoa đến phòng Hổ Nhi. Nàng ta nói Hổ Nhi tâm tình không tốt, bưng cho đệ ấy một chậu hoa điều chỉnh tâm tình của đệ ấy. Nàng ta còn nói trời lạnh đừng mở cửa sổ, sợ Hổ Nhi bị lạnh. Không phải ta hạ độc, Vương phi, nàng ta vu oan tôi. Ta không có hạ độc, ta chỉ thấy nó đẹp, muốn Hổ Nhi điều chỉnh tâm tình nên mới bưng vào. Ta không biết hoa này có độc, thật sự không phải ta. Sương Nhi, ngươi là người phụ trách chăm sóc hoa, chẳng lẽ không biết đây là trúc đào, không biết nó có kịch độc sao? Nhưng Vương phi, loài hoa này là hạ nhân Vương phủ đưa tới, nô tỳ kiến thức nông cạn, không biết đây gọi là gì, chỉ thấy nó đẹp. Nô tỳ chỉ thấy nó đẹp, liền trực tiếp tỉ mỉ vun trồng. Đây rõ ràng là chưa từng được huấn luyện sát thủ. Nàng ta có thể bị người ta mua chuộc mới làm ra loại chuyện này. Nô tài to gan, dám hạ độc hãm hại Hổ Nhi. Nói tại sao lại làm vậy? Vương gia, Hổ Nhi còn nhỏ như vậy, Sương Nhi không thể nào vô duyên vô cớ đi hạ độc. Đằng sau chuyện này là có chủ mưu. Kính xin ngài điều tra rõ ràng, trả lại công đạo cho Hổ Nhi. Đúng vậy, vương gia.
Xin vương gia nhất định phải lấy công bằng cho Hổ Nhi. Vương phi người ngậm máu phun người, người vu oan giá họa nô tỳ. Nô tỳ căn bản không có hạ độc, nô tỳ bị oan uổng. Người đâu? Mang hình cụ tới đây, nghiêm hình khảo vấn. Nhất định phải hỏi cho ta, Sương Nhi rốt cuộc là ai xúi giục người hại Hổ Nhi? Ngươi nếu không khai ra, ta sẽ lấy mạng ngươi. Là ta hạ độc, hoàn toàn không có chủ mưu. Sương Nhi, Hổ Nhi mới 10 tuổi, ngươi và hắn vì cớ gì kết oán? Bởi vì ta ghét Vương Mama, ta muốn hại cháu trai độc nhất của bà ta mất mạng. Ta và ngươi không thù không oán, ngươi vì sao phải ghi hận ta như vậy? Ta không tin. Sương Nhi, ngươi có phải bị người ta uy hiếp không? Hay là nói gia nhân ở trong tay người khác? Ngươi thành thật nói cho vương gia. Chỉ cần ngươi chịu nói thật, vương gia sẽ giúp ngươi, còn sẽ tha cho ngươi. Bản vương khi nào cho qua loại cam kết này? Thật sao? Là thật. Ta có thể hứa với ngươi, nhất ngôn cửu địch, nô tỳ. Tắt thở rồi. Nhanh như vậy đã mất rồi. Các người mau nhìn, nàng trúng châm rồi. Đối phương muốn diệt khẩu. Sương Nhi mất rồi. Xem ra thi thể không nói được. Kẻ đứng sau màn tạm thời tra không ra. Diệp thị vệ, ngươi có từng thấy loại ngân châm này chưa? Loại độc châm này quá phổ biến, trên đường cái khắp nơi đều có. Nhìn chung sát thủ có tiếng khi hành hung thông thường sẽ làm ám hiệu trên ám khí của mình để thể hiện thực lực của mình. Thế nhưng cây ngân châm này lại không có gì cả. Rất rõ ràng là không muốn để mọi người biết thân phận của hắn thôi. Châm bình thường, nhưng độc này không bình thường. Đây là kiến huyết phong hầu, chiết xuất từ cây tiễn độc mà ra. Loại kịch độc này có thể khiến người ta tắt thở ngay. Kẻ có thể dùng loại độc này nhất định không phải người thường. Chỉ cần điều tra về phía cao thủ dùng độc, nói không chừng có thể tra ra được gì đó. Vương phi nương nương, người thật lợi hại. Sao người cái gì cũng biết vậy? Kỳ thực ta cũng không hiểu gì, ta đều xem từ trong sách ra, bắt chước người khác thôi. Khen ngươi 2 câu, ngươi lại vanh váo rồi. Hung thủ sát hại Sương Nhi nhất định chạy không xa, còn không mau đuổi theo cho ta. Dạ vương gia, thuộc hạ lập tức đi ngay. Trúc đào là kịch độc. Vương phi, có cách giải độc nào không? Không chắc chắn, nhưng ta nhất định sẽ cố gắng. Tô Mạc Cương, bản vương không cho phép ngươi không chắc chắn. Nếu Hổ Nhi có chuyện gì, bản vương sẽ lại muốn lấy ta hỏi ra lẽ phải không? Vũ Văn Hạo, chàng không thể đổi câu khác sao? Ta nghe đến phát ngán rồi. Ngươi, vương phi lá gan cũng thật lớn, lại dám nói chuyện với vương gia như vậy. Có y thuật làm nền tảng quả là tốt. Ngay cả vương gia cũng chẳng làm gì được nàng ta. Ăn nhầm trúc đào, chỉ cần kịp thời rửa ruột cho bệnh nhân rồi uống thuốc là được. Nhưng tình hình của Hổ Nhi có chút khác. Nó chỉ ngửi mùi hương của trúc đào, chứ không hề ăn trúc đào. Làm sao để giải độc cho Hổ Nhi đây? Vương gia, Hổ Nhi cần được tĩnh dưỡng. Ta chữa bệnh cho nó cũng cần yên tĩnh. Phiền ngài cho những người không liên quan tất cả ra ngoài. Trong phòng chỉ để lại Tiểu Điệp giúp ta là được. Bản vương, người tất nhiên cũng phải ra ngoài. Bản vương cũng phải ra ngoài sao? Dựa vào đâu? Dựa vào việc ta là đại phu, ngươi không phải. Hay là ngươi tới giải độc cho nó đi. Ngươi đi đóng cửa lại, mở cửa sổ ra. Dạ. Hổ Nhi, vương phi nương nương, con khó chịu quá, cứu con với. Hổ Nhi, con có cảm thấy trong người khó chịu, khó thở hay không? Đúng vậy, nương nương. Hổ Nhi, bây giờ con đang bị thiếu dưỡng khí, cần phải thở oxy mới có thể giảm bớt triệu chứng. Còn đợi chút. Cho ta một bình oxy.
Nhanh lên, thử hít thở xem. Vương phi nương nương, bây giờ con cảm thấy dễ thở hơn nhiều rồi, không còn khó chịu nữa. Tiểu thư, đây là cái gì vậy? Lấy từ đâu ra vậy? Đây là bình oxy. Hổ Nhi hiện tại đang bị thiếu oxy, cho nó thở oxy. Nó thở oxy rồi thì sẽ dễ thở hơn, cũng sẽ không mất mạng. Oxy là gì? Oxy là loại khí mà con người chúng ta cần hít thở. Nó ở trong không khí, nhưng không thể sờ, cũng không thể nhìn thấy. Nhưng nếu thiếu nó thì sẽ mất mạng. Cái này cũng là do đại phu nhân đưa cho tiểu thư sao? Không phải, đây là do sư phụ thần bí của ta đưa cho ta. Tiểu thư, ta hiểu rồi. Vương gia, vương gia vừa rồi có phải đang lén nhìn vương phi không? Đừng nói bậy. Vụ án điều tra đến đâu rồi? Thuộc hạ vẫn luôn phái người điều tra, hiện tại vẫn chưa tìm được manh mối nào. Dám ở Sở Vương phủ của bản vương hại người, thật to gan lớn mật. Một khi bắt được hắn, ta sẽ cho hắn biết tay. Vương gia, ngài không cảm thấy vương phi dường như đã thay đổi sao? Giống như biến thành một người khác vậy. Thay đổi cả tính cách, hơn nữa cái gì cũng biết. Nên là vương phi như vậy cũng hơi hấp dẫn. Nàng ta hấp dẫn người rồi đấy. Không, thuộc hạ chỉ là thấy vương phi hình như khác rồi, trở thành một người kỳ lạ. Nàng ta ấy chỉ là xấu xí nên làm trò thôi. Nhưng bản vương cũng không tin sự thay đổi của một người lại lớn đến vậy. Trước đây nàng ta không biết y thuật, cũng chẳng hiểu thơ từ, sao trong nháy mắt lại cái gì cũng biết được. Diệp thị vệ, người phái vài người đến tướng phủ điều tra một chút, xem trước đây nàng ta có phải như vậy không. Vương gia, chẳng lẽ giờ ngài lại thấy vương phi nàng ta đã thay đổi? Vương gia, ngài nói xem, vương phi có phải bị yêu quái nhập vào không? Thay đổi cả tâm can. Nếu quả thật là vậy, chúng ta có phải nên mời đạo sĩ đến làm phép không? Để đạo sĩ tiêu diệt yêu quái trên người vương phi, trừ khử triệt để. Làm phép thế nào? Là tìm một người dùng lửa thiêu yêu quái ra sao, khiến nó hiện nguyên hình. Những điều này thuộc hạ cũng không rõ, nhưng vương gia ngài nghĩ mà xem. Vương phi trước đã cứu thái tử, giờ lại cứu Hổ Nhi. Chẳng lẽ vương gia không thấy vương phi trở nên yếu tú hơn sao? Nhỡ đâu trong thân thể vương phi có một yêu quái ưu tú, so với trước đây vẫn tốt hơn. Nếu là như vậy, thuộc hạ thà muốn một vương phi có yêu quái, còn hơn là vương phi trước kia. Không nói chuyện ma quỷ nhảm nhí. Người đọc sách thánh hiền kiểu gì vậy? Sao còn mê tín hơn cả mấy ông bà già nữa? Bản vương không tin những thứ tà ma ngoại đạo này. Đó đều là những thứ mà kẻ thống trị dùng để củng cố địa vị, dùng để ổn định lòng dân. Vương phi nàng ta ấy chỉ là xấu xí nên làm trò thôi. Vương gia, bệnh tình của Hổ Nhi đã ổn định rồi, ngài có muốn vào xem không? Vương phi, Hổ Nhi tỉnh chưa? Thứ này lợi hại thật. Đây là cái gì vậy? Nếu như có mắt thì tự nhìn đi. Vương phi làm sao vậy? Sao lại nói chuyện với mình như thế? Lúc trước vẫn tốt mà. Đây là mặt nạ dưỡng khí, dùng để cung cấp dưỡng khí cho Hổ Nhi. Hổ Nhi vừa nãy khó thở, giờ đã khá hơn nhiều rồi. Thần kỳ như vậy sao? Làm bằng chất liệu gì vậy? Đừng chạm vào, đừng làm bẩn. Bái kiến vương gia. Tạ ơn vương gia và vương phi nương nương đã cứu mạng đệ. Đệ bây giờ cảm thấy khá hơn nhiều rồi. Ngươi cứ nghỉ ngơi cho khỏe, không cần phải nói thêm gì nữa. Hãy dưỡng thương cho tốt. Nhũ mẫu rất lo lắng cho con. Lão nô đa tạ vương gia.
Tạ ơn Vương phi nương nương. Vương gia, để phòng ngừa có kẻ hãm hại Hổ Nhi lần nữa, nhất định phải phái người theo dõi thức ăn của Hổ Nhi. Mỗi một món ăn là do ai đưa, là do ai làm, nguyên liệu do ai mua, nhất định phải ghi chép thật rõ ràng. Một khi xảy ra vấn đề, nhanh chóng tìm người. Thân thể của Hổ Nhi trải qua biến cố này đã bị tổn thương rồi, nếu lại bị thương nữa thì sẽ rất phiền phức. Bản Vương biết rồi. Diệp thị vệ, từ nay về sau món ăn của Hổ Nhi sẽ do ngươi phái người phụ trách. Tuyệt đối không được để xảy ra chuyện nữa. Dạ Vương gia, thuộc hạ nhất định sẽ cẩn thận. Được rồi, các người hãy chăm sóc Hổ Nhi cho tốt. Bản Vương đi trước đây. Vương gia định đi ngay sao? Nàng còn chuyện gì sao? Thần thiếp không có việc gì, chỉ là hôm nay Tiểu Điệp đã làm rất nhiều món ngon, muốn mời Vương gia đến chỗ thần thiếp ngồi một chút, nhâm nhi vài chén. Nàng bị dở hơi sao? Thần thiếp không có dở hơi. Thần thiếp chỉ là muốn Vương gia, muốn mời Vương gia dùng bữa. Không cần, nàng chỉ cần tránh xa Bản Vương là được. Vốn tưởng nàng đã thay đổi, không ngờ vẫn như vậy. Như vậy hắn chắc chắn sẽ nghĩ ta vẫn như cũ, sẽ không coi ta là yêu quái. Phu nhân đâu? Phu nhân nhiễm phong hàn, đang nằm nghỉ ngơi trên giường. Như Yên, sao nàng lại nhiễm phong hàn mà không nói cho bản Vương biết? Vương gia, Như Yên biết chàng bận rộn nhiều việc, không muốn làm phiền chàng, nên đã không cho Tiểu Đan đi nói với chàng. Như Yên, sao nàng lại ngốc như vậy chứ? Tiểu Đan đã cho mời đại phu đến xem cho phu nhân chưa? Đã mời rồi. Đại phu đã kê vài thang thuốc cho phu nhân, nô tỳ đã sắc cho phu nhân uống rồi. Phu nhân rõ ràng bệnh rất nặng, vậy mà không dám làm phiền Vương gia. Nàng sợ ảnh hưởng đến công việc của Vương gia. Phu nhân ở một mình trong phòng, thật đáng thương. Ngươi lùi xuống đi. Tối nay bản Vương sẽ chăm sóc Như Yên. Dạ Vương gia. Tên thích khách có thể chính xác dùng ngân châm đâm vào huyệt đạo của Sương Nhi. Vậy lúc đó hắn nhất định ở không xa chúng ta. Tiểu Điệp, chúng ta hãy tìm kiếm kỹ lưỡng xung quanh đây, biết đâu sẽ phát hiện ra điều gì đó. Dạ tiểu thư. Có chuyện gì vậy tiểu thư? Sao lại có một cái túi thơm ở đây? Cái túi thơm này liệu có phải của Sương Nhi không? Ta vừa hỏi đám người quét dọn hậu viện, họ đều chưa từng thấy Sương Nhi dùng túi thơm kiểu này. Hơn nữa lúc đó chúng ta thấy trên thi thể Sương Nhi, túi thơm nàng dùng là một cái màu xanh nhạt, thêu hoa mai phải không? Trên cái túi thơm này thêu hình uyên ương. Cái này rốt cuộc là của ai? Vương phi, người phát hiện ra điều gì sao? Vương mama, bọn ta tìm thấy một cái túi thơm, nhưng không biết là của ai. Đây chẳng phải là của Tiểu Đan sao? Cái gì? Tiểu Đan? Thị nữ của Liễu Như Yên, liệu có phải là cùng kiểu không? Bên trong còn có một đôi khuyên tai ngọc trai. Cái này, đây chẳng phải là Liễu nương tử tặng cho Tiểu Đan sao? Xem ra đây thật sự là túi thơm của Tiểu Đan. Hơn nữa, xem màu sắc, có lẽ là hôm nay mới đánh rơi.
Vương Mama, hôm nay bà có thấy Tiểu Đan đến hậu viện không? Tiểu Đan lén đến hậu viện là muốn làm gì? Chẳng lẽ là lấy mạng Sương Nhi? Tiểu Điệp, mau đi mời Vương ra. Dạ. Mọi thứ đều xử lý sạch sẽ rồi chứ? Liễu nương tử yên tâm, mọi thứ đều xử lý sạch sẽ rồi. Cho dù bọn họ có lật tung vương phủ lên trời xuống đất, cũng chắc chắn sẽ không phát hiện ra là chúng ta làm. Gan to bằng trời Tiểu Đan, người dám ám sát Sương Nhi. Mang Tiểu Đan đi cho ta, kẻo nó chạy trốn. Vương gia, rốt cuộc là chuyện gì thế này? Tiểu Đan, những gì họ nói rốt cuộc có phải sự thật không? Sao không khai thật ra? Rốt cuộc đã làm gì sau lưng ta? Nô tỳ thật sự không có. Nô tỳ không làm gì cả. Vương gia, người không có bằng chứng, không thể vu oan giá họa được. Tiểu Đan, người muốn bằng chứng? Được. Tiểu Điệp, đưa bằng chứng lên. Chúng ta đem chuyện của Sương Nhi nói rõ ràng cho Tiểu Đan nghe. Liễu nương tử rõ ràng biết hết mọi chuyện, bây giờ lại giả vờ như không biết gì. Nàng ta thật sự rất biết giả ngốc. Vương phi, người rốt cuộc muốn giở cho gì? Chỉ bằng một cái túi thơm cũng có thể kết tội sao? Đừng coi thường cái túi thơm này. Cái túi thơm này là bằng chứng quan trọng nhất. Nó là thứ bọn ta tìm thấy ở hậu viện lúc Sương Nhi mất mạng. Không dính nước, cũng không dính bùn, chứng tỏ là lúc bỏ chạy bị rơi. Đây chẳng phải là thứ ta tặng cho Tiểu Đan sao? Sao Tiểu Đan lại cất trong túi thơm của nàng ấy? Đôi hoa tai này bản vương từng thấy người đeo rồi. Trước đây thiếp quả thật có một đôi hoa tai như vậy, nhưng mà thiếp đã tặng nó cho Tiểu Đan rồi. Đúng, là Liễu nương tử tặng cho nô tỳ một đôi hoa tai như vậy, nhưng không có nghĩa là đôi này chính là của nô tỳ. Hoa tai giống nhau, nhàn nhản khắp thiên hạ, không thể chỉ vì vậy mà vu oan giá họa cho nô tỳ. Tiểu Đan, người còn dám chối sao? Người xem đáy cái túi thơm này, ở trên đó rõ ràng là thêu một chữ Đan. Đó là tên của ngươi. Ngươi còn định giả vờ đến bao giờ? Tiểu Đan, còn không khai ra mau. Tiểu Đan, ta đối đãi với ngươi không tệ, sao ngươi có thể làm ra chuyện như vậy? Ngươi nói đi, có phải ngươi làm không? Liễu nương tử đã nói rõ ràng là dù có chuyện gì xảy ra cũng sẽ bảo vệ ta. Ngụy biện, khi nào thì ta nói như vậy? Ngươi đừng có vu khống ta. Vương gia, chuyện này là do Liễu nương tử sai khiến thiếp làm, là nàng ta thơ vương gia. Cái gì? Ta không có. Vương gia, chàng hãy tin thiếp. Vương gia, không phải đâu. Người đâu? Áp giải Tiểu Đan xuống cho ta. Vương gia, thật sự không phải nô tỳ làm đâu. Liễu nương tử nàng ta sai khiến ta. Liễu nương tử, quả nhiên là ngươi. Sao ngươi có thể độc ác như vậy? Hổ Nhi là cháu trai duy nhất của ta, sao ngươi lại hãm hại cả nó? Vương Mama, tại sao ngươi lại vu oan ta? Tang chứng vật chứng rõ ràng, ngươi còn chối cãi. Là ngươi làm hại lão nô trước. Xin đừng trách lão nô không nể tình chủ tớ nữa. Vương Mama, ngươi muốn làm gì? Vương gia Vương phi, là lão nô không đúng. Vương gia tin tưởng lão nô như vậy,
sắp xếp lão nô hầu hạ Liễu nương tử. Nhưng mà từ khi nàng ta vào vương phủ, nàng ta luôn làm nhiều điều ác. Là lão nô dạy bảo không nghiêm, mới để nàng ta gây ra nhiều chuyện ác như vậy. Cái gì? Vương gia, tuyệt đối không có chuyện đó. Nhũ mẫu, người cứ nói tiếp đi. Hôm sinh nhật của vương gia, chuyện tiểu quận chúa rơi xuống nước là do nàng ta sai người làm. Lúc đó nàng ta đoán chắc vương phi nhân từ, nên muốn lợi dụng chuyện tiểu quận chúa rơi xuống nước để hãm hại vương phi. Cái gì? Tiểu quận chúa mới 5-6 tuổi, sao cô lại nhẫn tâm lợi dụng nó? Vương gia, thiếp không có. Vương mama, ta không có hạ độc hại Hổ Nhi. Tại sao ngươi lại vu oan cho ta? Vương gia, những gì lão nô nói đều là sự thật. Lão nô xin thề bằng mạng sống của mình. Vương gia, Như Yên không có. Như Yên thật sự không có. Người phải lấy lại công bằng cho Như Yên. Vương gia, lão nô, cả đời này ngoại trừ Hổ Nhi, người chính là người thân thiết nhất với lão nô. Là lỗi của lão nô. Lão nô không nên niệm tình chủ tớ, khắp nơi bao che Liễu nương tử, mới để nàng gây ra đại họa hôm nay. Lão nô còn có một việc muốn bẩm báo. Vương mama, người im miệng, mặc kệ nàng ta. Những mẫu người cứ tiếp tục. Ngày vương gia và vương phi thành thân, người đã cứu vương gia, không phải Liễu nương tử. Cái gì? Bà ta nói hưu nói vượn. Vương gia, người đừng nghe bà ta nói bậy. Bà ta nói hưu nói vượn, người đừng tin bà ta. Vương gia, lão nô tuyệt đối không lừa người, bởi vì lão nô tận mắt chứng kiến trong biển lửa, người cứu vương gia ra là vương phi. Cái gì? Vương phi? Phải, chính là vương phi, người có vết sẹo, thường khiến vương gia vừa nhìn đã thấy ghét, đã cứu người đó. Nếu ngươi đã mạo hiểm cứu bổn vương, tại sao ngươi không nói sớm? Năm đó ta tỉnh lại, Liễu Như Yên đã được nạp vào vương phủ, trở thành người được vương gia sủng ái nhất. Nếu nói với vương gia sẽ tin lời ta sao? Đây là vương gia chỉ cho rằng ta đang tranh công. Vương gia luôn chê ta xấu, nhưng vương gia không biết nếu không phải ngày đó cứu vương gia trong biển lửa, ta cũng được xem là đệ nhất mỹ nhân sở quốc. Vương gia là vì vương phi đã cứu Hổ Nhi, nên vương mama mới nghe theo lời nàng ta. Hai người bọn họ cấu kết với nhau, chính là muốn hãm hại Như Yên. Vương gia, lão nô tình nguyện dùng tính mạng để thề, ngày đó cứu người ra chính là vương phi. Nếu vương gia không tin lão nô sẽ lấy mạng mình ra để chứng minh. Nhũ mẫu, đừng. Vương mama, bà đừng tưởng dùng cái mạng bà là vương gia sẽ tin bà. Ngày đó chính là ta từ biển lửa cứu vương gia ra. Dù mama nói thế nào cũng không thay đổi được sự thật này. Vương phi, Hổ Nhi đành phải nhờ người. Mama, nhũ mẫu. Mama, vương gia. Vương phi là người tốt, nàng thật lòng với người. Người phải đối xử tốt với nàng. Mama, Liễu Như Yên,
Bổn vương từng niệm tình, ngươi đã cứu mạng bổn vương, mà hết lần này đến lần khác khoan dung với ngươi. Thế mà ngươi lại dám độc ác như vậy. Vương gia, người hãy tin Như Yên. Nếu người không tin thiếp, vậy thiếp cũng không thiết sống nữa. Sao ngươi không đâm nữa? Vương gia, Như Yên không có lỗi. Như Yên thật lòng yêu người. Diệp Thiên Dương, áp giải nàng ta, đưa vào tông nhân phủ cho ta, tùy ý xử trí. Vương gia, vương gia ơi, thiếp không muốn bị đưa vào tông nhân phủ. Vương gia, cầm đi, lau nước mắt đi. Cảm ơn. Tô Mạc Cương. The film was translated and narrated by M Media. Bổn vương sai rồi, tha thứ cho bổn vương đi. Tùy vào biểu hiện của chàng,